Làm thôi. Oxy tinh khiết rốt cuộc có phải là tinh hoa linh khí không? Tiếp theo chính là lúc chứng kiến kỳ tích rồi. Ban đầu thằng nhóc này vô tình xông vào, nhìn thấy nó đáng thương, nhận nó làm đồ đệ. 10 năm rồi, đã tròn 10 năm rồi. Dù ta có cố gắng thế nào đi nữa, nó vẫn không cảm nhận được một tia linh khí nào. Nếu để bọn lão già đó biết được, chẳng phải sẽ cười nhạo ta sao? Ta chi bằng nghĩ cách đuổi nó xuống núi, tự tu luyện thêm. Chuyện gì thế này? Tại sao linh khí giữa trời đất đột nhiên bạo động? Nếu đây thật sự là linh khí, vậy hít một hơi chẳng phải sẽ bằng tu luyện trên mặt đất cả tháng sao? Thằng nhóc. Cái thằng nhóc nhà con đang làm gì với mấy thứ này vậy? Thất sắc lưu ly đan lộ của ta, con đã làm nó thành cái gì rồi? Sư phụ, cái này gọi là đèn cồn. Cái này gọi là ống nghiệm. Vậy mà con dám đem thôn thiên giảo bì của ta làm thành một cái ống. Cửu thiên lôi kiếm của ta, con đã làm gì vậy? Phát điện. Cửu thiên lôi kiếm để phát điện sao? Tạo nghiệp. Tạo nghiệp mà. Đồ phá gia chi tử nhà con. Con bây giờ lập tức cút xuống núi ngay. Ta thật sự hối hận khi thu nhận con làm đệ tử. Sư phụ, người đừng vội. Người đợi một chút, con lập tức cho người một bất ngờ. Sư phụ, người xem. Con lại lấy túi càn khôn của ta làm gì? Đựng linh khí. Con dùng nó. Lát nữa hít cho đã. Hít cho đã. Ta thấy cái miệng này. Ngươi có muốn ta tát cho ngươi một cái thật mạnh không? Sao có thể chứ? Nó đang hít cái thứ quái quỷ gì vậy? Một hơi mà đã dẫn động tam hoa. Đây đúng là một đại đạo đáng sợ. Sao có thể chứ? Trong chớp mắt tam hoa đã khai mở, bước vào hóa thần cảnh rồi. Sao có thể chứ? Một kẻ không biết linh khí là gì như hắn, chỉ cần hít vài hơi đã đạt đến hồng môn thánh cảnh. Không thể nào. Đây là thứ yêu nghiệt gì vậy chứ? Hồng môn thánh cảnh? Không thể nào. Ta đã tu luyện vạn năm mới đạt đến kim tiên cảnh. Nó vậy mà đã đạt đến hồng môn thánh cảnh rồi.
Sư phụ, người sao vậy? Thật sự là hồng môn thánh cảnh. Hôm qua nó còn là phế vật, không cảm ứng được linh khí. Sao hôm nay đã là hồng môn thánh cảnh rồi? Ông trời ơi, người đang đùa dẫn ta sao? Sư phụ, người xem, con dùng thiết bị này để chiết xuất oxy, thật sự có thể thay thế linh khí. Bây giờ con cảm thấy toàn thân tràn đầy sức lực. Người xem con bây giờ có phải đã là sơ khuy tiên đạo rồi không? Sơ khuy tiên đạo. Tu vi hiện tại của con, thổi một hơi là có thể khiến 1 vạn tu sĩ biến mất, diệt đến mức không còn một hạt cho bụi. Tiểu Phàm, ngươi nói cái này là vật gì vậy? Sư phụ, người đến đây. Đến đây. Cái này chính là linh khí đó. Hay là người nếm thử xem sao? Chẳng lẽ thứ này thật sự có thể khiến người ta một bước thành tiên sao? Vậy thì nếm thử xem. Sư phụ, người không sao chứ? Độ tinh khiết của linh khí này thật sự chưa từng thấy. Linh khí mà ta đã có trong vạn năm, trước mặt nó lại đục ngầu như nước cống. Thật không ngờ lại có phản ứng bài xích mạnh mẽ như vậy. Sư phụ, người nói gì đi chứ? Thứ này của con có thể thay thế linh khí được không? Không được, không thể để nó hít nữa. 2 ngụm thôi mà đã là hồng môn thánh cảnh rồi. Nếu cứ hít tiếp thì e rằng một cái tát thôi cũng đủ lấy mạng ta rồi. Đến lúc đó ta biết giấu mặt vào đâu đây chứ? Rác rưởi bẩn thỉu, ô uế. Ta chưa bao giờ thấy linh khí nào ổ uế đến thế. Con luyện rất tốt, lần sau đừng luyện nữa nhé. Không thể nào. Con cảm thấy vẫn khá tốt mà. Không được, phải nghĩ cách khác. Con còn có thể để thêm nước. Con còn muốn làm gì nữa? Nếu con cứ tiếp tục làm như vậy, đồ đạc của Bồng Lai Tiên Môn sẽ bị con phá hết. Con làm ra thứ linh khí vô dụng như thế này để làm gì chứ? Đừng làm nữa. Không phải. Sư phụ, con thật sự cảm thấy khá tốt mà. Hơn cả khá tốt gấp vạn lần. Con đã đạt đến hồng môn thánh cảnh rồi. Nếu để con nhận ra thì ta, một người làm sư phụ, còn chẳng bằng con. Ta còn mặt mũi nào nữa chứ? Không được. Phải tìm một lý do để đuổi thằng nhóc này về hạ giới. Chính đạo không tu, tu tà môn ngoại đạo, vô dụng, cứng đầu cứng cổ. Mấy trò vặt vãnh của con trong mắt những tu sĩ chính đạo như chúng ta chẳng đáng một xu. Không tin phải không? Không phục phải không? Đến đây, đánh ta một quyền đi. Sư phụ, người làm thật sao? Áp lực lớn quá. Thằng nhóc này bây giờ chỉ đứng ở đây thôi mà đã khiến ta có áp lực lớn đến thế. Nó sẽ không đánh mất mạng ta thật chứ? Cứ đánh đi. Được thôi. Sư phụ, con xin mạo phạm. Cửu Thiên Bá Vương trận. Nếu bị đệ tử vừa mới nhập tiên đánh cho thảm hại, sau này còn mặt mũi nào mà sống trên đời này nữa chứ? Sư phụ, đến đây. Con đến đây. Không đau. Không được, tư chất con thật sự rất tệ. Tà môn ngoại đạo rốt cuộc cũng vô dụng.
ngay cả một tu sĩ mới nhập môn, ít nhất cũng sẽ để lại chút dấu vết trên quần áo của ta. Con xem đi, quần áo của ta còn chẳng nhăn chút nào. Chỉ biết lười biếng, không thể thành công được. Cái này, sao lại thế này? Con tu luyện lung tung. Những gì con đang luyện bây giờ không phải là chính tông tu tiên. Vi sư vô cùng thất vọng về con. Con xuống núi đi. Sư phụ, đệ tử không muốn xuống núi. So với con, tu vi vạn năm của ta dường như chỉ là một trò cười. Nếu con không xuống núi nữa, ở đây của ta sẽ tan nát mất. Sư phụ, năm đó Đồ Nhi vô tình lưu lạc đến Bồng Lai, là người đã cứu con, còn nhận con làm đệ tử, dạy con tu luyện. Để báo đáp ân nghĩa, Đồ Nhi sao có thể xuống núi? Tư chất của con đã định là vô duyên với tiên đạo. Tuy nhiên, đại đạo vô thường, lời chờ 9 phần, chỉ 1 phần được ngộ. Cơ duyên của con nằm ở phàm trần. Con hãy xuống núi đến Giang Châu trước. Đến lúc đó sẽ có một đoạn kỳ ngộ lương duyên. Chúc con thoát thai hoán cốt. Đến lúc đó con hãy quay trở lại tiên môn, trở về tông môn của ta. Thế nào? Sư phụ, đi đi. Con mau đi đi. Con không thấy ta bị đánh mất mạng, không vui phải không? Lão Phù sắp không chịu nổi nữa rồi. Không chịu nổi nữa rồi. Nếu như chưa gặp được kỳ ngộ lương duyên, vi sư đã chuẩn bị cho con 2 mối hôn sự. Đến lúc đó có thể bảo đảm cho con nửa đời sau bình an vô sự. Mang theo những thứ này mau đi đi. Sư phụ, đệ tử nhất định không làm nhục sư mệnh, nhất định sẽ tìm được kỳ ngộ lương duyên, trở về tông môn báo đáp sư phụ. Cuối cùng cũng đi rồi. Sao lại lạnh thế này? Quần áo mới của lão phu. Lão phu đỉnh phong tam giới gần vạn năm, từ trước đến nay chưa từng có ai khiến lão phu phải chịu đựng như ngày hôm nay. Hôm nay suýt chút nữa đã bị thằng nhóc này một quyền đánh nát. Cái quái gì mà khoa học chứ? Đây chính là Giang Châu sao? Kỳ ngộ lương duyên của mình ở đâu rồi? Cứu mạng! Mình chạy làm gì chứ? Thành rồi, cuối cùng cũng thành rồi. Cha, ai đó đến cứu cha tôi với. Có ai không? Chú Trần, chú Lý, các chú đều là bạn tốt của cha cháu. Cầu xin các chú cứu ông ấy với. Đường đường là lôi đế, lại thành ra thế này. Trường thương xuyên đỉnh đầu, thần công bị tổn hại, thần trí không rõ ràng, mà lôi pháp trong cơ thể này lại đang vận chuyển điên cuồng. Công lực vượt xa tu vi của ông ấy. Trên đầu này đang ngưng kết cửu cửu lôi kiếp. Cái này là sao thế này? Cha con cảm thấy hôm nay tu luyện chậm chạp, muốn kết nối với thần linh thiên giới, cảm ngộ ý chí thiên địa. Ông ấy sau khi quan sát vũ trụ thì phát hiện sấm sét thiên địa đánh vào đồ vật bằng sắt, đặc biệt là những thứ tương tự như thương, kỵ binh, giáo và những thứ tương tự. Thế là hôm nay ta liền lấy lôi nhập thể, cảm nhận trận địa lôi pháp.
Sau đó ông ấy liền biến thành bộ dạng này. Cầu xin các chú cứu cha cháu với. Cái này chính là Lôi Đế, cao thủ hóa thần đó. Chúng tôi làm sao cứu được chứ? Ý gì vậy? Cha con tu vi cao thì không cứu được sao? Ông ấy thần trí không rõ, không phân biệt địch ta, muốn cứu ông ấy. Trước tiên cần phải trấn áp, rồi hút linh khí dư thừa trong cơ thể ra. Sau đó bảo vệ linh thể của ông ấy, rồi lại rút cây trường thương đó ra khỏi ông ấy. Trong thời gian này không thể xảy ra bất kỳ sơ suất nào. Nếu linh khí trong cơ thể cha con mất kiểm soát, ông ấy sẽ nổ tung mà mất mạng. Những thao tác này chỉ có cao thủ của Hồng Môn Thánh Cảnh mới có thể đảm bảo vạn vô nhất thất. Hơn nữa, cha con bây giờ đã chiêu dẫn Cửu Cửu Lôi Kiếp. Nhìn mức độ ngưng tụ này, e rằng chỉ cần nửa khắc đồng hồ, lôi kiếp này sẽ giáng xuống. Nếu trong thời gian này di chuyển ông ấy, một khi lôi kiếp giáng xuống thì trong vòng 100 dặm này sẽ không còn một ngọn cỏ nào. Cầu xin các chú, hãy cứu cha cháu đi. Cầu xin các chú, Cửu Cửu Lôi Kiếp không ai có thể ngăn cản được. Chỉ có trước khi lôi kiếp giáng xuống mới được đại năng đến cứu Lôi Đế. Vậy người như thế nào mới có tu vi này? Cháu sẽ đi mời ngay. Theo như ta biết, trong thời đại hiện nay vẫn chưa có ai đạt đến cảnh giới này. Ngay cả vị đứng đầu tam giới trong truyền thuyết, Tĩnh Vân Tiên Tôn của Bồng Lai Tiên Môn, cũng chỉ là đỉnh phong của Kim Tiên Cảnh mà thôi. Vậy cha cháu chẳng phải là không thể cứu sao? Ta khuyên con vẫn nên mau chóng chạy đi. Nếu không, lôi kiếp này giáng xuống, cẩn thận bị vạ lây đấy. Cháu không đi, nếu cha mất mạng, cháu cũng sẽ mất cùng cha. Ép tôi đi. Tôi muốn thành tiên. Ép tôi đi, tôi muốn thành tiên. Tôi sắp thành tiên rồi. Nào, đến đi. Tôi sắp thành tiên rồi. Để xét nhập thể. Trời ơi, người thật là cứng rắn. Ý tưởng này không tồi chút nào. Đội cột thu lôi trên đầu vui lắm sao? Anh nói gì vậy? Cha tôi đã thành ra thế này rồi. Anh có biết nói chuyện không? Anh buông ra. Cô đừng kích động. Ý tôi nói là người này bị lôi sét bao quanh, đầu đội trường thương còn bị đốt cháy. Các người không mau rút ra thì xong đời đấy. Cửu Cửu Lôi Kiếp này chính là do trường thương này dẫn đến. Các người mà không rút nó ra nữa, không chỉ ông ấy mà những người xung quanh cũng sẽ gặp nguy hiểm. Nói thì dễ dàng, ai mà chẳng biết phải rút nó đó ra chứ. Ai đến rút thế nào? Chỉ bằng cái miệng của cậu thôi sao? Đúng vậy. Trước hết, ông ấy là Lôi Đế. Bây giờ ông ấy thần trí không rõ, lôi pháp cuồng bạo, ngay cả Kim Tiên Cảnh cũng khó mà đỡ nổi một chiêu của ông ấy. Ai dám đến gần ông ấy? Huống chi là hút linh khí dư thừa trong cơ thể ông ấy. Kim Tiên Cảnh biết sợ rồi chứ. Cơ thể chỉ có chút linh khí này, chắc hẳn tu vi cũng là hạng bét thiên hạ, mà còn muốn đến xen vào chuyện này. Mau cút xa ra, kẻo lại mất mạng. Sư phụ nói Hồng Môn Thánh Cảnh là tu vi thấp nhất, phía trên là Kim Tiên Cảnh, cuối cùng là Hà Đạo, Hóa Thần, Nguyên Âm, Kim Đan, Trúc Cơ, Luyện Khí Kỳ. Vậy chẳng phải ông ấy chỉ cao hơn tôi một cảnh giới sao? Kim Tiên Cảnh. Cứ tưởng người có thể dẫn động lớn như vậy sẽ rất mạnh, kết quả chỉ mạnh hơn mình một chút. Nếu hắn chỉ ở Kim Tiên Cảnh thôi thì vậy tôi có thể thử một chút. To gan. Bọn ta đều cố gắng đột phá Nguyên Âm, đều không dám nói lời như vậy. Cậu làm sao dám chứ? Ăn nói hoanh hoang giả dối. Tu vi của thằng nhóc cậu cũng chỉ có thể tan thành cho bụi. Cậu chán sống rồi sao? Cứ tưởng thằng nhóc cậu là người biết thời thế. Dựa vào tu vi của cậu, đừng nói là khống chế được Lôi Đế, một luồng dư chấn của Lôi Đế cũng đủ khiến cậu không còn một mảnh. Sao? Cho dù tu vi tôi thấp thì không thể cho tôi ra tay sao? Tôi còn dám xông lên. Cao thủ đột phá Nguyên Âm như các người lại không chịu ra tay. Các người có thù với hắn nên cố ý muốn nhìn hắn mất mạng phải không? Hai vị, lời hắn nói là thật sao? Nói bậy. Tu vi nhỏ bé của bọn ta trước mặt Lôi Đế thì có khác gì kiến hôi chứ?
Bọn họ sắp đột phá nguyên âm rồi, vượt xa tôi mấy đại cảnh giới, đều chỉ xứng làm kiến hôi. Vậy tôi, Hồng Môn Thánh Cảnh này, chẳng phải là kiến hôi trong kiến hôi sao? Tôi thấy các người chính là lũ tham sống sợ mất. Một tiểu tu sĩ như tôi còn dám ra tay, mà các người lại đứng nhìn. Có một thân bản lĩnh lớn mà lại không chịu thi triển, lại còn muốn tôi, một tu sĩ cấp thấp này ra tay, không biết xấu hổ sao? Cậu nói gì? Chỉ dựa vào cậu? Cậu cứu bằng cách nào? Trước tiên dùng linh lực trấn áp hắn, sau đó hút điện năng trong cơ thể hắn ra, khiến hắn giữ yên tĩnh, rồi dùng linh khí xuyên qua thần đình và thái dương của hắn, để đảm bảo không bị phá hủy. Cuối cùng rút ra là được chứ gì? Nói thì dễ, để làm được những điều này, Kim Tiên Cảnh cũng không dám đảm bảo, trừ phi là Hồng Môn Thánh Cảnh. Đúng vậy, vậy chẳng phải tôi vừa vặn sao? Các người cũng thật là kỳ lạ. Tu vi cao thì không được, ngược lại tôi tu vi thấp lại có thể. Cái gì mà cao? Cậu biết Hồng Môn Thánh Cảnh là có ý gì không? Một tên rác rưởi nhỏ bé lại còn dám mạo danh Hồng Môn Thánh Cảnh. Anh có thể ra tay cứu cha tôi sao? Không phải hắn nói sao, chỉ cần Hồng Môn Thánh Cảnh là được. Giả thân giả quỷ, làm trò lố bịch. Tôi xem lát nữa cậu mất mạng thế nào. Được, chỉ cần anh bằng lòng cứu cha tôi, Thẩm gia nguyện dốc toàn bộ sức lực tông môn để báo đáp anh. Không cần đâu. Hồng Môn Thánh Cảnh như bọn ta, đây đều là chuyện nhỏ nhặt, không đáng kể gì. Thật sự tự lừa dối mình rồi. Cứ tưởng mình là Hồng Môn Thánh Cảnh rồi sao? Giả vờ cũng khá giống đấy. Được, vậy tôi sẽ ra tay. 9 tầng cùng xuất hiện. Chẳng lẽ hắn thực sự là Hồng Môn Thánh Cảnh? Ảo giác. Chẳng lẽ là ảo giác? Kiều chuyển thiên không, lôi tức quy ninh. Cái này, đây là vật gì? Cây gậy điện này là do tôi dùng Cửu Thiên Lôi Tinh chế tạo. Đáng tiếc mãi không sạc được điện. Nhưng dù sao cũng là bảo vật mà sư phụ nói có thể giúp mình hấp thu một Kim Tiên Cảnh, chắc hẳn là thừa sức. Đến đây. Mất mạng đi cho ta. Cửu Thiên Lôi Tinh nghe lệnh, lôi linh thiên mạnh vạn pháp. Cha. Cái này rốt cuộc là chuyện gì vậy? Cha. Lôi đế đã tỉnh lại rồi. Linh khí bạo ngược trong cơ thể thật sự đã bị hấp thụ rồi. Cái pháp khí quỷ dị này và cả 9 tầng linh hoàn vừa nãy, chẳng lẽ không phải ảo giác? Chẳng lẽ thật sự đã phá vỡ giới hạn của tam giới, đạt đến tu vi Hồng Môn Thánh Cảnh? Sao lại thế này? Rốt cuộc ta bị làm sao vậy? Quả nhiên không nghĩ sai, thật sự có tác dụng. Bá phụ, người đợi đó, tôi bảo đảm sẽ bình an vô sự. Trước có nữ vương tạo hóa cung, nay có tiểu phàm sạc điện côn. Sạc cho ta. Cửu Thiên Lôi Tinh kế tục xung.
Cậu. Quả nhiên có tác dụng. Còn sạc đầy cả gậy điện cho tôi nữa. Cảm ơn bá phụ nhé. Sạc dự phòng. Sạc dự phòng sao? Đường đường là lôi đế. Lôi xét của ta. Thế mà lại bị cậu hút cạn rồi. Sạc dự phòng. Sạc dự phòng là cái thứ gì vậy? Cậu. Cậu rốt cuộc là ai? Ngay cả tôi cũng không đối phó được, còn dám tự xưng lôi đế. Những kẻ tu tiên này thật sự yếu ớt. Được. Tiếp theo chỉ còn rút thương trên đỉnh đầu ra thôi. Ổn định linh khí và kéo dài sinh mạnh. Hồng môn thánh cảnh. Đúng vậy, nhất định là hồng môn thánh cảnh. Cậu rốt cuộc là ai? Một tu vi thấp kém nhất là hồng môn thánh cảnh. Bọn họ đang kinh ngạc cái gì vậy? Làm ầm ĩ lên. Thôi được rồi, cứu người quan trọng hơn. Tôi sắp bắt đầu rút ra đây. Được. Tiêu rồi, kiểu lôi kiếp sắp thành rồi. Tiên nhân, nhanh lên đi, kiểu lôi kiếp sắp giáng xuống rồi. Nếu không nhanh lên thì chúng ta sẽ tan thành cho bụi mất. Nhanh lên. Thiên địa vô cực thiên côn kiếm. The film was translated and narrated by M Media. Ra cho ta. Tiêu rồi. Kiểu lôi kiếp sắp giáng xuống rồi. Chạy đi, chúng ta chạy đi. Không chạy thoát được rồi. Hôm nay định trước sẽ bị kiểu lôi kiếp này đánh mất mạng rồi. Sợ muốn xỉu tôi rồi. Cha. Cầu lão thần tiên thu nhận chúng tôi. Chúng tôi nguyện vì lão thần tiên mà tận tâm tận lực cầu thần tiên ban cho cơ duyên. Nhầm rồi, tôi chỉ là một kẻ có tư chất kém đến mức bị đuổi khỏi sơn môn. Không phải lão thần tiên gì cả, càng không có cơ duyên gì để ban cho các người đâu. Vừa rồi chúng tôi đã mạo phạm thần tiên, thế mà còn dám vọng cầu cơ duyên. Là chúng tôi quá lỗ mãng rồi. Tạ thần tiên không lấy mạng. Chúng tôi lập tức rời đi ngay. Đúng là đám người kỳ lạ. Tiền bối, xin hãy dừng bước. Đa tạ tiền bối đã giúp đỡ. Xin nhận của tôi một lại. Không cần đâu. Tôi chỉ là một tiểu tu sĩ vô dụng thôi. Đâu cần ngài phải hành đại lễ như vậy chứ. Tiền bối, ngàn vạn lần đừng làm lão hủ xấu hổ nữa. Tiền bối nhất định là không muốn lộ thân phận. Thôi vậy, một đại năng như thế, ẩn mình giấu tên nhất định có sắp xếp riêng. Tôi không thể làm hỏng đại sự của tiền bối được. Nhưng một đại năng như thế, nhất định phải tìm cách bám víu vào. Vậy nếu đã như vậy, xin mời đạo hữu theo lão hủ về nhà một chuyến, để lão hủ có thể tận tình bày tỏ tấm lòng. Xin đạo hữu ngàn vạn lần đừng từ chối. Được rồi. Công pháp này tên là
Cửu Âm Cửu Dương Đại Nhật Tâm Pháp là do Thẩm gia ta truyền thừa từ thượng cổ. Hôm nay truyền cho Trương đạo hữu. Chúc ngài đăng đỉnh tiên đồ. Lấy tiên thiên làm thể, hậu thiên làm dụng. Cửu âm cửu dương khác nhật khác vi dụng. Tích cực vi ngã nhất vi địa. Trạch nhật pháp để chứng tiên thiên ngũ hành. Không phải. Không có cảm giác gì cả. Đại nhật tâm pháp này từ khi Thẩm gia có được, chưa ai luyện thành, bên trong ẩn chứa càn khôn bát quái. Đây là vô thượng tâm pháp. Giữa trời và đất, nếu muốn có cảm ngộ, phải ở trên đỉnh núi, hấp thụ ánh sáng mặt trời, tìm kiếm phương vị của mặt trời, cảm nhận khí vận của mặt trời. Ngay cả tiền bối như ngài cũng cần phải kiên trì vài ngày mới có thể có cảm ứng. Tìm kiếm phương vị của mặt trời còn cần phải cảm ngộ. Tính toán trực tiếp không phải là được rồi sao? Tiền bối chắc chắn là muốn khảo nghiệm mức độ thành thạo công pháp này của ta. Ta phải thể hiện thật tốt, cảm nhận khí vận của mặt trời. Người có tư chất ngu dốt như tôi, e rằng vạn năm cũng khó mà có cảm ứng. Còn người có tư chất thượng đẳng cũng cần ngàn năm mới thành. Người có tư chất đỉnh cao như tiền bối, trong vòng 1 năm tìm ra quỹ đạo vận hành của mặt trời chắc chắn không thành vấn đề. Tiền bối đang làm gì vậy? Cái này, hôm nay là ngày mấy? Ngày mai là xương giáng. Vậy là ngày 22 tháng 10. Có giấy bút không? Được. Nguyệt Nhi, lấy giấy bút đến đây. Được. Đây là lần đầu tiên luyện công mà cần giấy và bút. Người ta tự mình đã nói là tự mình tính toán được. Cha ở đây làm gì mà hăng hái thế? Bây giờ là 3 giờ chiều. Trước tiên, chúng ta phải tính góc giờ mặt trời. Góc giờ mỗi giờ là 15 độ. Công thức là 15 nhân với thời gian hiện tại trừ đi. Góc giờ mặt trời là 45 độ, dùng góc nghiêng trục quay và quỹ đạo trái đất, cộng với góc giờ mặt trời vừa đo được, tính ra xích vĩ của mặt trời. Sau đó dùng vĩ độ hiện tại và góc xích vĩ để tính. Tiền bối đang nói gì vậy? Lão hủ thật sự không hiểu gì cả. Đem mấy dữ liệu này đưa vào, tính ra góc cao và góc phương vị. Khoảng cách tiêu chuẩn từ tâm mặt trời đến tâm trái đất là 1.49 nghìn. Đợi đã, để tôi tính lại xem. Quả nhiên công pháp này quá khó đối với tiền bối. Tiền bối bắt đầu nói lung tung rồi. Tiền bối, nếu nhất thời chưa thể lĩnh ngộ được những điều huyền diệu trong đó, người cũng đừng vội vàng. Công pháp này vốn dĩ là như vậy, không thể vội được. Các đại năng thượng cổ đã dành cả đời để tìm hiểu mà cũng không thành công. Người đừng nản lòng. Chắc là phương vị này. Tiền bối, chỉ bằng người về phòng nghỉ ngơi, sau này hãy tiếp tục khốn kiếp. Ảo giác, nhất định là ảo giác. Làm sao có thể lĩnh ngộ đại nhật tâm pháp nhanh đến vậy chứ? Tiền bối, người đã thành công rồi sao? Tìm phương vị của mặt trời khó lắm sao? Tính ra góc cao và góc phương vị của mặt trời, đưa vào công thức chẳng phải sẽ biết sao? Nhưng tôi hình như vẫn chưa có cảm giác gì. Sao vậy? Vừa nãy sao lại ồn ào đến vậy? Nói gì mà không có cảm giác? Làm sao có thể chứ? Tiền bối hẳn là muốn che giấu thực lực. Chắc hẳn có đại sự quan trọng cần làm. Không được, tôi không thể để lộ tiền bối. Không có gì.
Vừa nãy Trương đạo hữu lĩnh ngộ tâm pháp có chút vấn đề. Tôi đã nói rồi mà. Làm sao có thể người khác không học được mà tôi lại học được nhanh đến vậy chứ? Quả nhiên là có vấn đề rồi. Xem ra tôi tư chất kém cỏi, đã phí hoài tấm lòng của Thẩm bá phụ. Nếu đã như vậy, tôi không làm phiền Thẩm bá phụ nữa. Đạo hữu, xin dừng bước, để tôi giới thiệu. Ái nữ Thẩm Nguyệt. Khi con bé chào đời, đã có Cửu Thiên Huyền Lôi đi kèm đấy. Trong cơ thể chứa đựng lôi vận vô thượng, cùng tu luyện có thể nghịch thiên cải mạnh đấy. Cha nói cái này cho hắn làm gì vậy? Được, Trương đạo hữu có ơn cứu mạng cha. Người làm cha như ta không có gì để báo đáp. Đạo hữu, ái nữ của tôi có thể chất đặc biệt. Nếu người vừa mắt thì tôi có thể làm chủ gả con bé cho người. Khoan đã, cha muốn con gả cho hắn sao? Không phải cha nói con có Cửu Thiên Huyền Lôi, lại chứa lôi vận vô thượng sao? Tu tiên sẽ không trở ngại sao? Tham gia tiên duyên đại hội ngày mai, có được tiên duyên nhất định sẽ đạt đại đạo vô thượng sao? Tiên duyên đại hội nghe có vẻ rất lợi hại. Biết đâu tôi có thể tìm thấy kỳ ngộ của mình ở đó. Hơn nữa, hắn cũng nói hắn chỉ là một kẻ tư chất bình thường. Nguyệt Nhi, lời này chỉ có người chưa bước vào tiên môn mới tin thôi. Hắn tu vi cao thâm khó lường, ở bên cạnh hắn nhất định sẽ có cơ duyên vô thượng. Nguyệt Nhi, ơn cứu mạng không thể không báo đáp. Không cần. Thẩm tiểu thư không muốn, tôi đương nhiên sẽ không ép buộc. Chỉ là cái mà các người nói, tiên duyên đại hội này, không biết có thể cho tôi đi cùng không? Tôi không có ý đó, chỉ là muốn tu luyện, sớm ngày đạt trúc cơ. Anh đã muốn tham gia tiên duyên đại hội, hẳn là có cơ duyên trong người. Đợi tôi đạt trúc cơ, tôi nguyện kết làm đạo lữ, cùng nhau đồng hành trên con đường tu luyện. Tốt, rất tốt, Trương đạo hữu. Nếu đã như vậy thì tiên duyên đại hội này, lão phu vừa hay còn một suất. Chúng ta cùng nhau đi. Ngài cũng có thể cùng ái nữ của tôi cùng nhau bước lên tiên đạo. Chẳng lẽ cô ấy chính là lương duyên mà sư phụ nói? Xin mời Hồng Hoang Chí Bảo, Cửu Thiên Huyền Linh Bia. Đây chính là Hồng Hoang Chí Bảo Cửu Thiên Huyền Linh Bia, có thể thông thiên địa, lên đến Cửu Thiên, xuống đến U Phù. Vật này là để tra rõ linh căn. Hồng Hoang Chí Bảo Cửu Thiên Huyền Linh Bia, vũ trụ sơ khai, bàn cổ đại thần, khai thiên lập địa, khiến thiên đạo nhập chi. Nhân chủ gặp nhiều khó khăn, may mắn thay, thần nữ đã lĩnh ngộ thiên đạo, lĩnh ngộ con đường tu tiên nhân chủ với tu vi vô song của mình, luyện thành Bổ Thiên Bảo Tháp. Vì nhân chủ ban cho Bổ Thiên Thạch, thần nữ luyện hóa thành Cửu Thiên Huyền Linh Bia. Để có thể tiến vào thì đầu tiên phải kiểm tra tư chất tu tiên. Sau khi thông qua thì sẽ quan sát các tầng linh hoàn. Tư chất càng cao thì càng đạt cảnh giới tiên đạo. Không sai, Cửu Thiên Huyền Linh Bia sẽ hiển thị linh hoàn. Nếu có linh hoàn mới có thể tiến vào Cửu Thiên Huyền Linh Bia. Còn người không có linh hoàn thì vô duyên với tiên đạo, chỉ có thể làm người phàm. Còn những người có cơ hội đạt được tiên duyên, chỉ cần có một tầng linh hoàn là được. Sư phụ từng nói, nhất tầng linh hoàn đại diện cho cảnh giới cao nhất của giới tu tiên. Vậy tôi, một kẻ với kiểu tầng linh hoàn, chẳng phải đã định trước là không thể bước vào giới tu tiên sao? Một tầng linh hoàn có thể vào tiên thổ, đạt đến cảnh giới hóa thân. 3 tầng linh hoàn có thể cảm ngộ thiên đạo. Nếu có 5 tầng linh hoàn để nhập vào bất kỳ đạo giới nào,
đạt được vị trí kim tiên cảnh. Nếu có 7 tầng linh hoàn, có thể đạt đến cảnh giới tối cao, Hồng Môn Thánh cảnh. Nhưng thế gian này, trăm năm nay, người có tư chất đó vẫn chưa xuất hiện. Nếu là 9 tầng linh hoàn thì có thể đột phá xiềng xích, dùng thân hóa đạo, nhập cảnh thiên đạo. Nhưng nghe nói thành tựu như vậy, cũng chỉ có Nữ Khoa Đại Thần và Bàn Cổ Đại Thần mới đạt đến. Không sai. Tiên Minh từ trước đến nay luôn bao dung thiên hạ. Nếu không có linh hoàn, cũng hoan nghênh những người hữu duyên nhập môn làm tạp dịch, lắng nghe thiên đạo, kéo dài tuổi thọ. 9 tầng linh hoàn có thể nhập cảnh thiên đạo. Nhưng sư phụ không phải đã nói tư chất của mình là kém nhất sao? Chẳng lẽ sư phụ đã nhầm lẫn? Mình bị ông ấy lừa rồi sao? Tiên duyên đại hội chính thức bắt đầu. Những người đã đăng ký bước vào tiên đạo, xin hãy chấp nhận sự kiểm tra của Cửu Thiên Huyền Linh Bia. Trương Tiểu Phàm, tuy tôi đã đồng ý với anh, có thể cùng anh kết thành đạo lữ, nhưng tiền đề là anh cũng phải có thể bước vào tiên đồ. Tuy tôi không yêu cầu anh có tư chất cao đến mức nào, nhưng ít nhất cũng phải đạt được tiêu chuẩn thấp nhất. Nếu anh chỉ là một phàm nhân tầm thường vô vi, thì xin lỗi, người phàm và tiên nhân khác biệt, tôi không thể nào gả cho anh được. Con gái, con đang nói gì vậy? Con thật sự không biết người trước mặt con là nhân vật như thế nào sao? Đó chính là Hồng Môn Thánh cảnh đó. Một tầng linh hoàn, tư chất cao như vậy mới là tiêu chuẩn thấp nhất để bước vào tiên đồ. Vậy tôi còn đo làm gì nữa chứ? Dù sao tôi cũng từng ở Bồng Lai Tiên Môn, làm đệ tử tâm môn mà. Sẽ không phải lát nữa bị nói rằng chỉ có thể làm người bình thường cả đời chứ. Thôi vậy, tôi nên đi chỗ khác xem sao. Biết đâu người yêu của tôi lại ở nơi khác thì sao? Sợ rồi sao? Anh là đàn ông mà sao hèn nhát như vậy? Sao có thể phù hợp với tôi? Người đàn ông của tôi không nhất thiết phải mạnh hơn tôi, nhưng ít nhất không thể là một kẻ nhút nhát, tầm thường vô dụng. Anh không dám sao? Vậy để tôi. Con gái, con ơi, sao con lại bướng bỉnh thế? Trương đạo hữu, con gái tôi có Cửu Thiên Huyền Lôi, lôi vận vô thượng đó. Ngài hãy xem tư chất của con bé, chắc chắn sẽ khiến ngài hài lòng. Theo lời ba người kia nói, tư chất này là trăm năm khó gặp rồi, có thể đạt được vị trí kim tiên. Tư chất của mình ngay cả sư phụ cũng chê bai, làm sao có thể so sánh được với cô ấy chứ? Xem ra chắc không phải lương duyên của mình. E rằng chuyến này đi công cốc rồi. Không tệ. 5 tầng linh hoàn, tương lai có thể bước vào kim tiên cảnh, tương lai có cơ hội ngang hàng với chúng ta. Quả không hổ là Cửu Thiên Huyền Lôi, vừa sinh ra đã ngậm thìa vàng, linh căn đã vượt qua vô số kẻ tầm thường. Không tệ. Sớm đã nghe nói Thẩm gia có một thiên chi kiều nữ, không ngờ lại thật sự ưu tú đến vậy. Người khác không biết, nhưng ta thì biết rõ. Trong cơ thể ngươi sở hữu lôi vận vô thượng. Nếu có thể có được ngươi, cảnh giới tương lai đột phá sẽ không còn chướng ngại. Con đường tu tiên, một đường bằng phẳng. Tốt, lại một vị kim tiên ra đời. Tiên môn của chúng ta không phải lo không có người kế tục rồi. Đúng vậy. Thẩm Nguyệt và Giả Thành, tư chất của hai người họ trời sinh một cặp. Một người có Cửu Thiên Huyền Lôi,
Một người khi sinh ra, liệt hỏa thiêu đốt. Nếu hai người song tu, thể chất của hai môn công pháp chính sẽ dung hợp. E rằng tu vi và cảnh giới có thể đột phá 5 tầng linh hoàn, lên một tầng cao hơn nữa, chạm đến hồng môn thánh cảnh. Trong truyền thuyết đó cũng chưa hẳn là không thể đâu. Cha thấy rồi chứ. Thay vì để con giúp đỡ cái tên phế vật này, đổi lấy cơ hội thành tiên mong manh, không bằng để con cùng giả thành cùng nhau tu tiên. Con thật sự không tìm thấy một chút lý do nào để gả cho cái tên Trương Tiểu Phàm này cả. Nếu duyên phận đời này của tôi lại đen trắng bất phân, thiện ác không rõ như vậy, vậy thì lương duyên này tôi thả không cần. Hồ đồ quá. Con gái, con thật sự hồ đồ quá. Giúp tôi muốn chứng minh cho cha tôi thấy, nếu tôi một lòng mong muốn tu tiên, rốt cuộc có thể đạt đến cảnh giới nào. Bảy tầng linh hoàn, hồng môn thánh cảnh vạn phần khó có được. Hồng môn thánh cảnh là hồng môn thánh cảnh. Nếu hai người cùng bước lên tiên đạo, có thể khiến tiên môn của chúng ta vạn thế vô sự. Cha thấy rồi chứ. Nếu con chọn giả thành, có thể đạt đến hồng môn thánh cảnh. Nhưng nếu chọn kẻ vô dụng có tư chất kém cỏi này, đời này cũng chỉ đạt đến kim tiên cảnh, không thể tiến thêm chút nào nữa. Cha cứ yên tâm đi. Trương đạo hữu, con gái tôi, nó không biết nhìn người. Tôi không muốn vì sự bướng bỉnh của nó mà hủy hoại cả đời nó. Nhất định phải nhờ đạo hữu ra tay, giúp lão hủ một tay, để nó tỉnh táo lại. Tuyệt đối đừng để bị thiếu chủ Ly Hỏa môn, cái tên tiểu tử dẻo mồm dẻo miệng này, lừa gạt con gái tôi. Ai cơ? Tôi sao? Chúng ta nói rõ trước được không? Lát nữa nếu đâu ra tôi không có tư chất, đó cũng là do tư chất của tôi kém cỏi, không xứng tu tiên, không liên quan gì đến sư phụ và tông môn của tôi. Làm bộ làm tịch. Không cứu được rồi. Ta còn tưởng có bản lĩnh gì chứ. Thế này mà còn 9 tầng linh hoàn, đến một tiếng động cũng không có. Trương Tiểu Phàm, may mà tôi không bị anh che mắt, nếu không gả cho anh thì coi như cả đời bị hủy rồi. Trương Tiểu Phàm, đừng làm mất mặt nữa. Cút xuống đi, cút xuống. Cút xuống đi, cút xuống. Chẳng lẽ là ta đã nhìn lầm? Hắn thật sự chỉ là một tu sĩ có tu vi thấp kém sao? Đáng ghét, không có cảm giác gì. Không được, không thể làm sư phụ mất mặt. Thẩm bá phụ, đưa túi cho tôi đi. Được thôi. The film was translated and narrated by M Media. Đây là cái gì? Vở kịch hay mới chỉ bắt đầu thôi. Các người xem, có phản ứng rồi. Sao có thể chứ? Chỉ trong khoảnh khắc hắn lại vượt qua ta. Ta chính là kim tiên mà. Sao có thể chứ? Hắn có thể khiến linh bia phản ứng. Hắn ra lận. Tiên quân, ngài xem cái thứ kỳ lạ mà hắn vừa hút kia. Hắn đang ra lận đó. Không, trước Cửu Thiên Huyền Linh bia tuyệt đối không thể ra lận. Đáng ghét, rốt cuộc thứ hắn cầm trong tay là gì?
1 tầng. Sao có thể chứ? Hắn không có chút linh căn nào, lại có thể hiện 1 tầng linh hoàn. Đủ rồi. Nguyệt Nhi, con xem. Trương đạo hữu, hắn có tư chất tu tiên đó. Con xem, bây giờ hắn có thể xứng với con rồi chứ? Chẳng qua chỉ là 1 tầng linh hoàn. Con và Giả Thành đều là 5 tầng linh hoàn. Muốn con coi trọng hắn thì còn kém xa lắm. Đúng vậy, tư chất 1 tầng linh hoàn và 5 tầng linh hoàn, đó chính là sự khác biệt một trời một vực. Ngươi chỉ có tư chất 1 tầng linh hoàn này thôi, cũng chỉ xứng ngước nhìn ta và Thẩm Nguyệt. Có phải không được rồi không? Ta đã nói rồi mà, phế vật rốt cuộc vẫn là phế vật. 1 tầng linh hoàn thì sao chứ, vẫn không thể sánh bằng ta. Không sánh bằng thì không sánh bằng thôi. Có được 1 tầng tư chất, tôi đã rất mãn nguyện rồi. Trương đạo hữu, đừng bỏ cuộc. Tiếp tục đi. Người không phải không muốn làm tông môn mất mặt sao? Ta thừa nhận hắn có chút tư chất, nhưng mà thì sao chứ? Bây giờ tất cả những điều này đều kết thúc rồi. Bá phụ, cháu vẫn khuyên người ngoan ngoãn, cả Thẩm Nguyệt cho cháu. Người xem kìa, thằng nhóc này đã từ bỏ rồi. Hắn ai nói kết thúc rồi? Tôi thấy Thẩm bá phụ nói rất đúng. Tôi muốn thử lại lần nữa. Chín tầng rồi. 9 tầng linh hoàn, tư chất tiên đạo. Thời đại của chúng ta lại xuất hiện một người sánh vai với thượng cổ đại thần. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Sao có thể chứ? Vừa nãy tôi đã đối xử với một người có tư chất xuất chúng với sự khiêu khích như vậy. Tư chất này chẳng khác nào bàn cổ và nữ oa. Nói là thần minh tại thế cũng không hề kém cạnh chút nào. Nếu nhân tài bậc này có thể bước ra từ tiên minh của ta, vậy thì tiên minh của ta từ nay về sau chính là tiên môn đệ nhất tam giới, sẽ không còn phải sợ hãi những lão già của các tiên tông ẩn thế kia nữa. Con đường tu tiên, thực lực là tối thượng. Vãn bối ở đây quy cầu Trương đạo hữu gia nhập tiên minh. Trương Tiên Tôn mang trong mình 9 tầng linh hoàn, tư chất tiên đạo. Trước đây 3 người chúng tôi đã có nhiều lời mạo phạm, nguyện ý vì chuyện này mà dập đầu tạ tội. Chỉ cầu Tiên Tôn tọa trấn tại tiên minh. Ta biết ý tứ của chúng ta không tốt, ta lập tức dập đầu tạ tội với Tiên Tôn. Không phải các ngươi. Trước đây chúng tôi đã mạo phạm Tiên Tôn, xin Tiên Tôn tha tội, gia nhập tiên minh. Xin Tiên Tôn tha tội, gia nhập tiên minh của chúng tôi. Cái này 3 vị tiên quân đều vì vừa nãy đã mạo phạm Trương đạo hữu mà quỳ xuống nhận tội. Nguyệt Nhi, chúng ta cũng mau quỳ xuống nhận lỗi đi, cầu xin Trương đạo hữu tha thứ đi. Thẩm bá phụ, đừng mà. Tôi đã nói với ông, cái thứ này chắc chắn là có vấn đề rồi. Tiên Tôn, ngài đừng giả vờ nữa. Tôi đã sớm biết ngài ít nhất cũng có tu vi hồng môn thánh cảnh rồi. 3 vị tiên quân đều quỳ xuống tạ lỗi với ngài rồi. Chuyện này còn có vấn đề gì nữa chứ? Ngài hãy nhận của tôi một lại đi. Đừng. 3 vị tiên nhân, tôi cầu xin các vị đấy, các vị mau đứng dậy đi. Các vị tâng bốc tôi như vậy, tôi không dám nhận đâu. Nói gì đến chuyện tâng bốc quá mức chứ? Ngài đây là tài năng thực sự. Việc ngài chịu nhận đại lễ này là vinh hạnh của chúng tôi. Những người của tiên minh này lẽ nào bị điên hết rồi sao? Hay là nói tôi thực sự có tư chất nghịch thiên?
Chỉ cần ngài đồng ý gia nhập tiên minh, toàn bộ tiên minh, trừ lão tổ ra, chúng tôi nhất định sẽ tôn ngài làm tối cao. Chỉ cần ngài gia nhập tiên minh của chúng tôi có thể tôn xưng ngài là tổ sư gia. Vị trí trong toàn bộ tiên minh, ngài cứ tùy ý sắp xếp. Dù cho tôi phải là một người hầu, tôi cũng cam lòng. Rốt cuộc thằng nhóc này là yêu nghiệt phương nào mà lại có tư chất tiên đạo? Đến cả các vị tiên minh cũng bị hắn chinh phục mà quỳ lạy. Được, tôi gia nhập. Được chưa? Các vị mau đứng dậy đi, đừng quỳ nữa. Thật sao? Thật. Nhưng tôi phải nói trước đã nhé. Tôi chỉ cần ngài đồng ý gia nhập tiên minh, bất cứ điều kiện gì cũng được. Ông già này, có thể nghe tôi nói hết câu được không? Không phải. Tôi muốn nói là cái 9 tầng linh hoàn này có lẽ thực sự không liên quan gì đến tôi. Cái thứ này có lẽ thực sự đã xảy ra vấn đề rồi. Hay là các vị kiểm tra lại lần nữa đi. Tư chất của bản thân tôi thế nào? Lẽ nào tôi lại không biết sao? Sao có thể chứ? Ánh sáng của linh bia ổn định, trời đất không có gì khác lạ, nhật nguyệt vận hành theo trật tự. Điều này chứng tỏ tư chất tiên đạo của ngài không hề có nửa điểm vấn đề. Ta không tin. Hắn rõ ràng chỉ là một kẻ đến tiên minh, muốn cầu lấy pháp môn mà thôi. Làm sao có thể có tư chất tiên đạo được? Chư vị, ta dám khẳng định, hắn ta chắc chắn đã dùng thủ đoạn bẩn thỉu hèn hạ nào đó che mắt chư vị đạo hữu, bao gồm cả tôi. Theo ta thấy, hắn ta đừng nói là 9 tầng linh hoàn, e rằng 1 tầng cũng không có. Quả thực có một số tà môn ngoại đạo ngày ngày nghiên cứu các loại thuật lừa gạt, chuyên môn dùng để đến các tông môn lớn kiếm sống. Hoang đường. Nếu thực sự có thuật lừa gạt nào đó có thể qua mắt được các vị, có thể qua mắt được thạch mà nữ oa đã luyện hóa thành Cửu Thiên Huyền Linh Bia. Hơn nữa, ai có thể qua mặt được 3 vị tiên quân chúng tôi thi triển pháp thuật? Sự thật hiển nhiên hơn mọi lời hùng biện. Trương Tiên Tôn chắc chắn là đại năng ẩn thế. Ngài ấy đã nhìn thấu hồng trần, mới ẩn giấu toàn bộ pháp lực đỉnh phong của mình để đến trải nghiệm nỗi khổ của chúng sinh. Không sai, kẻ nào dám nghi ngờ vị tiên tôn nữa, lập tức cút khỏi tiên minh, khai trừ tiên tịch, cả đời không được bước vào tiên đồ. Đến cả 3 vị tiên quân cũng phải lấy lòng Trương Tiểu Phàm như vậy. Chẳng lẽ hắn ta thật sự là một vị đại năng ẩn thế sao? Thật sự có thể giúp tôi bước vào vô thượng tiên đạo, tu thành chính quả. Bọn họ nói về tôi như vậy, nhưng sư phụ lại nói tư chất của tôi kém cỏi. Rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Rốt cuộc là ai mới đúng vậy? Con gái. Chuyện này là sao vậy? Linh bia có dị tượng. Vạn năm qua, cho dù là thiên đạo đại kiếp hay là thánh nhân xuất thế, chưa từng thấy phản ứng như thế này. Linh bia có dị tượng. Mau bảo vệ linh bia, tuyệt đối không được để xảy ra bất kỳ sai sót nào. Được. Sao có thể chứ? Ba chúng ta đã cúng bái linh bia mấy ngàn năm, giờ lại bị linh bia bài xích đến mức này. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Chẳng phải nói tư chất cao nhất chỉ cần có 9 tầng linh hoàn là có thể hóa thân thiên đạo rồi sao? Vừa rồi 9 tầng linh hoàn đã xuất hiện rồi. Cái này sao lại còn có một cái kim quan nữa vậy? Chuyện gì đang xảy ra vậy? Cửu Thiên Huyền Linh Bia bị hủy rồi. Cái kim quan này là thứ gì? Cửu Thiên Huyền Linh Bia cũng không chịu đựng nổi sao? Đây, chẳng lẽ đây chính là trong truyền thuyết thiên đạo kim quan? Ngay cả linh bia cũng khó mà chịu đựng nổi, hóa thành linh hoàn thứ 10. Sao có thể chứ? Chỉ có vượt qua cực hạn của thiên đạo
Một tồn tại chạm đến bản nguyên vũ trụ mới có khả năng đạt được vinh dự này. Chẳng lẽ Trương Tiên Tôn, ngài, tư chất của ngài đã vượt qua phạm vi của thiên đạo rồi sao? Đúng vậy, Trương Tiên Tôn không phải tư chất 9 tầng linh hoàn, mà là vượt qua lục đạo, tư chất đứng trên thiên đạo. Hắn có hy vọng phá vỡ cực hạn thiên đạo cảnh, trở thành cảnh giới thứ 10, có 102. Vượt qua thiên đạo, người đầu tiên từ xưa đến nay. Vậy thì tất cả những gì con tự hào chẳng phải là trò cười trước mặt hắn sao? Điều này tuyệt đối không thể. Thượng cổ đại thần cũng không thể làm được việc vượt qua thiên đạo. Hắn dựa vào cái gì mà làm được? Cái thiên đạo kim quan gì chứ? Đây căn bản chỉ là trò bịp của hắn thôi. Thiên đạo kim quan, ta thấy nó chỉ là một đống rác rưởi. Uy nghiêm của kim quan không thể xâm phạm. Uy nghiêm của bậc đế vương, ngay cả 9 tầng linh hoàn cũng không đạt được. Thiên đạo kim quan gì chứ? Tôi cũng đã xem qua rất nhiều sách cổ thời thượng cổ rồi, căn bản chưa từng nghe nói đến. Tôi một tên phế vật bị tông môn đuổi ra ngoài, sao có thể làm được chuyện kinh người như vậy chứ? Tôi đã nói từ lâu rồi, cái linh bia đó có vấn đề. Trương đạo hữu, có thể đừng giả vờ nữa không? Chuyện đã đến nước này, còn giấu giếm làm gì nữa? Tôi giả vờ cái gì chứ? Tôi thật sự không giả vờ. Tôi đã nói rồi, cái linh bia đó có vấn đề. Chuyện gì mà ồn ào như vậy? Làm phiền ta Thanh Tu. Ta đã nói với các người chưa? Thọ nguyên của lão phu sắp cạn, chỉ có đột phá thiên đạo mới có thể kéo dài thọ mạnh. Lão tổ, không phải chúng tôi cố ý. Ngài xem. Đi đâu rồi? Lão tổ, chính là hắn. Trương Tiểu Phàm này, chính là hắn đã làm hỏng linh bia. Lão tổ, vị này là Trương Tiên Tôn, đã gây ra dị tượng này. Vậy sao? Trương Tiểu Phàm, ngươi có biết tội không? Không phải. Sao vị lão tổ này lại không phân biệt trắng đen, đã muốn tôi nhận tội rồi? Lão tổ, tôi thật sự không biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi chỉ đến tham gia kiểm tra, muốn tìm kiếm con đường tu tiên, không hề có ý định hủy hoại trí bảo. Lão tổ, vị tiên tôn này sở hữu sự vĩnh hằng, là người đầu tiên có tư chất 10 tầng, vượt qua thiên đạo. Thật sao? Tư chất của hắn có thể khiến Cửu Thiên Huyền Linh bia của ta vì thế mà chấn động, thế mà lại còn có thể khiến nó biến mất không dấu vết. Tư chất nghịch thiên như thế này, nếu biến hắn thành linh đan nhục cốt để ta sử dụng, chắc chắn có thể giúp ta đột phá đại hạn, bước vào thiên đạo, không còn bị thọ nguyên trói buộc nữa. Lão tổ, linh bia này biến mất không liên quan gì đến tôi cả. Chẳng phải là mấy người các người ép tôi kiểm tra tư chất sao? Vậy thì cho dù nó có biến mất, đó cũng là vấn đề của các người. Không thể nói như vậy được. Linh bia này biến mất, đó là vì nó không thể chịu đựng được thiên đạo kim quan. Sự hủy diệt và biến mất này, đó cũng là vì ngài. Tôi, ông. Được, cho dù đó là vấn đề của tôi, vậy các người nói xem, bây giờ phải làm sao? Làm sao hả? Ngươi khiến tiên minh của ta mất đi hồng hoang chí bảo như thế này, ngươi phải bồi thường một món chí bảo có giá trị tương đương. Cửu Thiên Huyền Linh bia là hồng hoang chí bảo, là vật vô giá. Ngươi muốn đền,
ta thấy chỉ có thể lấy mạng ra. Hôm nay e rằng ngươi không thể bước ra khỏi đây rồi. Lão Tổ, vốn dĩ sự biến mất của linh bia này không hoàn toàn là vấn đề của Trương đạo hữu đâu. Sao ngài lại bắt hắn chịu toàn bộ trách nhiệm chứ? Ngươi là cái thá gì? Cũng xứng nói đạo lý với ta sao? Cha, tiên minh các người cứ thế mà ức hiếp người khác sao? Ức hiếp? Ta chẳng qua chỉ bảo hắn bồi thường. Chỉ cần hắn có thể lấy ra chí bảo tương đương để bồi thường, ta đương nhiên sẽ không gây khó dễ cho hắn. Tuy nhiên, nếu không lấy ra được, hôm nay Trương Tiểu Phàm này sẽ không thể rời khỏi tiên minh của ta. Thẩm Nguyệt, chuyện này đâu có liên quan gì đến cô. Cô đừng xen vào chuyện của hắn. Chẳng phải vừa nãy cô rất thích ta sao? Hai chúng ta kết thành đạo lữ, cùng nhau song túc song phi, chẳng phải rất tuyệt sao? Cút ngay. Tôi đã nói từ trước rồi, Trương Tiểu Phàm chỉ cần vượt qua tôi sẽ gả cho hắn. Còn anh, thấy Trương Tiểu Phàm vượt qua anh liền buông lời chế giễu, còn dậu đổ bìm leo. Anh còn xứng là đàn ông sao? Được, vậy thì các người hãy cùng hắn cùng nhau mất mạng đi. Lão Tổ, người rõ ràng biết rằng giữa trời đất này mỗi một chí bảo đều đã có chủ. Bây giờ bảo chúng tôi đi đâu để tìm cho người một chí bảo đây? Người rõ ràng là muốn mạng hắn mà. Chí bảo tôi quả thật không có, nhưng ta có một món đồ chơi nhỏ tự mình mày mò ra, cũng khá là hữu dụng. Các người có muốn không? Trương Tiên Tôn, người không thể nói đùa như vậy. Người đang cầm cái thứ gì vậy? Vừa ngắn vừa nhỏ, đen thui, chúng tôi còn chưa từng thấy bao giờ. Làm sao có thể lấy nó ra để so sánh với Kiểu Thiên Huyền Linh bia được? Đây là đang sỉ nhục nhãn lực của lão tổ tiên minh chúng tôi sao? Anh đừng chọc giận bọn họ nữa, mau vứt cái thứ này đi. Chuyện chí bảo có thể bàn bạc kỹ hơn. Tôi và cha tôi vẫn còn chút gia sản, hãy nói chuyện tử tế với bọn họ, nhất định sẽ có cách thôi. Cái cô con gái này của ta trở mặt nhanh thật đấy. Nhanh như vậy đã muốn giao gia sản Thẩm gia ra ngoài rồi sao? Cũng tốt, chỉ cần có thể bảo toàn Trương đạo hữu, sau này Thẩm gia ta nhất định sẽ lên như diều gặp gió. Tại sao phải vứt đi chứ? Cho dù nó không bằng linh bia kia thì nó vẫn có chút tác dụng mà. Hơn nữa, món đồ này từng cứu mạng Thẩm bá phụ đấy. Hơn nữa nó còn hấp thu kiểu lôi kiếp. Nhỡ đâu nó không phải là vật phàm thì sao? Tiểu tử, ngươi nghĩ chúng ta ngu ngốc sao? Tùy tiện lấy một thứ chưa từng thấy bao giờ mà ngươi nghĩ chúng ta sẽ coi nó là chí bảo sao? Hay là ngươi cho rằng lão tổ mắt không tròng, không nhận ra chí bảo sao? Ta thấy ngươi chính là đến đây gây rối. Lão tổ, ta thỉnh cầu lập tức tru sát tên này để răn đe kẻ khác. Tôi gây rối lúc nào? Tôi thật sự cảm thấy thứ này hữu dụng. Muốn hay không muốn, các vị xem thử đi, nhìn một cái đi. Trương Tiên Tôn, cho dù ngài tư chất có cao đến mấy, cũng không thể ỷ vào tư chất cao mà ở đây giở trò vô lại chứ. Thứ của người làm sao có thể so với Kiểu Thiên Huyền Linh bia của chúng tôi chứ? Sư huynh, đệ cảm thấy lời hắn nói cũng có lý đấy. Dù sao chúng ta cũng chưa từng thấy, chi bằng xem thử trước đi. Đệ cũng rất muốn biết đây là thiên tài được Thiên Đạo Kim Quan công nhận, có thể luyện ra pháp bảo như thế nào. Giả Thanh, người qua đó lấy cho ta xem thử. Vâng. Nào, để ta xem cái thứ đồ rách nát của ngươi. Cái này cũng chẳng có gì đặc biệt cả, hoàn toàn không có chút linh khí nào bên trong. Ngươi nói là hữu dụng, chỉ có thế này thôi sao? Anh đợi một chút. Giả Thanh, ngươi bị làm sao vậy? Chắc chắn là vừa nãy tôi không cẩn thận bị chuột rút. Tiên quân, ngài chờ một lát, tôi mang nó qua cho ngài ngay đây.
Giả Thanh, một cây gậy thôi, ngươi vì sao lại múa tay múa chân buồn cười như vậy chứ? Không phải, cây gậy này quả thực có điều kỳ lạ. Tôi không cầm nổi. Ta vẫn không tin. Lại. Không phải chứ? Giả Thanh này tu luyện hỏa pháp, toàn thân đều đã bị Cửu Thiên Chi Viêm rèn luyện qua. Sao lại bị một cây gậy đánh bay chứ? Chẳng phải đây là làm mất mặt tiên quân sao? Cây gậy này quả thực có chỗ thần kỳ. Khi tôi chạm vào, toàn thân linh khí không thể kiểm soát, hơn nữa còn chạy loạn trong cơ thể, giống như lôi kiếp nhập thể vậy. Tôi thật sự không chịu nổi. Quá khoa trương rồi đấy. Cái thứ này là do tôi luyện ra, nó có uy lực lớn đến mức nào tôi không biết sao. Thấy chưa hả? Kém cỏi thì luyện tập nhiều vào. Thôi được rồi, Giả Thanh, đừng diễn nữa, mau chóng mang đồ qua đây đi. Tôi tu vi thấp kém, quả thực không dám cầm nữa. Cầm nữa e rằng ngay cả mạng cũng mất. Xin tiên quân tha mạng. Ngươi làm sao vậy? Hắn, nhất định là hắn. Đã giở trò gì rồi? Thôi đi, ngươi tư chất thấp kém, chắc là cũng chẳng có kiến thức gì. Tránh ra. Thứ này nhìn qua có vẻ bình thường. Sao linh khí trong cơ thể ta lại lập tức bắt đầu mất kiểm soát? Thứ này thật sự quỷ dị đến vậy sao? Bạch Linh, ngươi còn không giữ được nó. Vật này quả thực rất quỷ dị. Đợi đệ chuẩn bị xong rồi làm lại. Sao lại thế này? Ta thấy Trương đạo hữu cầm nó không có vấn đề gì mà. Bọn họ sao lại? Ai nấy đều có bộ dạng như vậy chứ? Nhìn bộ dạng của bọn họ hình như cũng không giả vờ. Chẳng lẽ cây gậy mà tôi luyện chế ra này thật sự là một vật vi phàm? Thật là nhàm chán quá đi. Thứ này thật sự không có gì đặc biệt cả. Tại sao các người đều có bộ dạng này? Thôi vậy, chi bằng để ta xem thử. Ta không tin hộ pháp tiên minh chúng ta lại bị một món đồ chơi không rõ ràng cản lại được. Không đúng, thứ này quả thực phi phàm. Trong cơ thể ta, linh khí trong cơ thể nhìn xem, ông ta không sao cả. Lão tổ, tôi không. Xem dáng vẻ của hắn ta, chẳng lẽ vật này thật sự có huyền cơ? Tiên quân Trường Sinh, ông xem, ông đã giữ được nó rồi. Không biết thứ này có thể coi là trí bảo không nhỉ? Thứ này bình thường, không có bất kỳ điểm đặc biệt nào. Ta không có bất kỳ cảm giác nào. Không có chuyện gì cả. Ta một chút cũng không có chuyện gì. Giả Thành, anh thấy chưa? Hộ pháp của tiên minh đều đã nói rồi, không có bất kỳ vấn đề gì. Anh vừa rồi đang giả vờ cái gì vậy?
Chẳng phải là tư chất của Trương Tiểu Phàm tốt hơn anh đến mức phải ghi hận báo thù, công khai hãm hại hắn sao? Ta không có mà. Lão Tổ, tôi không hề nói dối. Cây gậy này, nó quả thực có điều kỳ lạ mà. Có vấn đề hay không? Lão Phu nhìn một cái là biết ngay. Trường Sinh, đưa thứ đó cho ta. Được. Tôi đến đây. Lão Tổ, thứ này quá mức quái dị. Tôi không giữ được nữa rồi. Tiên Quân, vừa nãy ông không phải còn nói là không có vấn đề gì sao? Sao bây giờ lại bắt đầu diễn kịch rồi? Nói bậy. Chúng ta đều là thân phận gì chứ? Lại đi làm trò hề diễn kịch này. Ngươi, thứ này của ngươi là cái gì? Khi ta vận chuyển linh bia cũng chưa từng chịu phản phệ lớn đến như vậy. Chẳng lẽ thứ này của tôi thật sự có thể sánh ngang Hồng Hoang chí bảo của Tiên Minh sao? Thôi đi, là hộ pháp của Tiên Minh chúng ta, còn nằm trên mặt đất, ra thể thống gì nữa? Nếu các người đều nói nó có vấn đề, được, vậy lão Phu sẽ đến xem xét nó có thực sự có vấn đề không. Chỉ là một cây gậy còn con mà có thể làm khó được ta sao? Để ta thử đối phó với nó xem. Cái này, đây là tà vật gì vậy? Lại có thể làm rối loạn linh khí của ta đến mức này. Cố lên. Không được. Hôm nay dù thế nào đi nữa cũng không thể mất mặt trước mặt tiểu tử này. Quả nhiên, vật này chỉ là một vật phàm tục. Người xem, ta cầm nó trong tay, chẳng phải là không có chuyện gì sao? Lão Tổ quả không hổ danh là Lão Tổ. Tu vi của ngài quả nhiên vượt xa chúng ta. Quả không hổ danh là ngài. Ta không chỉ có thể cầm bằng tay trái, ta còn có thể đổi tay khác. Hỏng rồi, linh khí không thể kiểm soát, chạy loạn khắp toàn thân. Cứ thế này sẽ... Lão Tổ, ngài bị sao vậy? Thứ này có được tính là chí bảo không? Hỏng rồi, linh khí không nén lại được nữa rồi. Lão Tổ, ngài đây là... Không tệ. Vật này bình thường thôi, nhưng có thể tịnh hóa cơ thể con người. Lão Phu nhiều năm qua, tạp chất trong linh khí đều đã bị bài trừ. Có thể thấy vật này vẫn có tác dụng nhất định. Lão Tổ, tôi thấy thứ này nó không giống như có công hiệu này. Đến lượt ngươi nghi ngờ ta sao? Vậy thì đây là chí bảo rồi. Vậy tôi có thể đi được rồi. Tôi đi đây. Đứng lại. Toàn bộ Tiên Minh bị sỉ nhục như vậy, còn cho ngươi đi sao? Vậy chẳng phải ta sẽ mất hết thể diện sao? Huống hồ, nếu không có được tư chất của hắn, ta làm sao đột phá cảnh giới, giành được thọ nguyên? Ông còn muốn thế nào nữa? Công hiệu của vật này vẫn không thể sánh bằng Cửu Thiên Huyền Linh Bia của ta. Cửu Thiên Huyền Linh Bia có vạn tác dụng, cũng không phải một món bảo bối của ngươi là có thể thay thế được. Lấy ra thêm một món bảo bối nữa, ta sẽ thả ngươi đi. Trên người tôi còn thứ gì nữa đâu. Nếu không lấy ra được thứ gì thì hãy để lại cái mạng. Dây thừng trói tiên của Hoàng cung
Diệp Như Mộc, thánh nữ Đông Hoàng cung. Tiên Minh quả thực là ngông cuồng, không biết xấu hổ. Vì tư lợi cá nhân của mình, những lời biện hộ như thế này cũng có thể tìm ra được. Sư phụ người sắp mất mạng rồi, mà còn dám đến Tiên Minh của ta cướp người. Hôm nay, ta nhất định phải đưa hắn đi. Ta xem ai dám cản ta. Liễu Như Yên, đảo chủ của Trích Tiên đảo. Lão tổ, ngươi và ta đều là người tu hành, nên biết rằng ý trời khó cãi, không thể cưỡng cầu. Trương Tiểu Phàm có duyên với ta, hôm nay ta nhất định phải bảo vệ hắn chu toàn. Có duyên? Sao ta lại không biết? Hắn có duyên với Đông Hoàng cung và Trích Tiên đảo nữa chứ. Ta và Trương Tiểu Phàm đã sớm định ra hôn ước rồi. Hôm nay ta đến đây chính là để đón hắn về hoàn thành hôn lễ. Ta cũng vậy. Khoan đã, hai vị nữ hiệp, các vị đang nói gì vậy? Tôi nghe không hiểu gì cả. Này, các người có ý gì vậy? Trước khi các người đến, tôi đã nói là tôi sẽ gả cho hắn rồi. Ngươi tự mình xem đi. Hôn thư sư phụ ngươi để lại cho ngươi. Sư phụ, đây là hôn ước bình thường mà người nói sao? Cái này cũng gọi là bình thường sao? Ba nữ nhân tranh một phu quân. Rốt cuộc tiểu tử này đã dùng thủ đoạn gì mà lại có thể khiến hai vị thiên chi kiêu nữ này đều lọt vào tay hắn? Mất rồi. Dám lắm lời nữa, lần sau ta sẽ lấy đầu ngươi. Hôm nay ta chỉ hỏi ngươi, người này, ngươi có thả hay không? Vị đảo chủ Trích Tiên đảo này, bản lĩnh không hề kém ta. Càn Nguyên đại tiên của Đông Hoàng cung, tuy rằng đã tẩu hỏa nhập ma, nhưng cũng có thể đấu với ta một trận. Huống hồ có thể kết giao với hai đại môn phái này. Môn phái của tiểu tử này tuyệt đối không hề đơn giản. Không được, ta phải điều tra rõ ràng rồi mới tính tiếp. Nếu Trích Tiên đảo cùng với Đông Hoàng cung đều tự mình tìm đến, ta sẽ nể mặt các người. Các người đưa người đi đi. Nhưng mà hắn và hai nhà các người đều có hôn ước. Vậy thì hắn rốt cuộc nên về với ai đây? Lão già này lúc này còn muốn gây khó dễ cho tôi. Chị gái, cô đang làm gì vậy? Về đảo Trích Tiên thành hôn với ta. Ngươi cũng quá bá đạo rồi đấy. Trương Tiểu Phàm cũng có hôn ước với ta. Không phải, chuyện này chúng ta có thể từ từ. Mọi chuyện đều phải xét đến thứ tự trước sau. Trước khi các người đến, tôi đã sớm nói là sẽ gả cho hắn rồi. Cho nên hôm nay hắn sẽ không cưới bất kỳ ai trong số các người đâu. Cô lại muốn làm gì nữa đây? Ban đầu cô không phải kiên quyết không chịu gả cho tôi sao? Cô đừng gây thêm rắc rối cho tôi nữa. Trương Tiểu Phàm, không ngờ ngươi lại có sức hút đến vậy. Ba nữ nhân chúng tôi theo đuổi một mình ngươi. Ta nghĩ hai vị tỷ muội kia hẳn là cũng giống ta, sẽ không chia sẻ người đàn ông đâu nhỉ? Vậy nếu đã như thế thì cứ dựa vào bản lĩnh của mỗi người đi. Ta lập tức trói ngươi về thành thân. Ta sẽ không trói ngươi về, nhưng nếu ngươi dám đụng vào nữ nhân khác, ta sẽ cho ngươi biết kiếm của ta nhanh đến mức nào. Con gái bảo bối của cha, tu vi của con so với bọn họ kém xa quá rồi. Cha sợ con không tranh giành nổi đâu. Cha, đưa tấm bùa đó cho con. Chẳng lẽ con muốn? Không được, đó là thứ để con giữ mạng đấy. Chỉ có một cái duy nhất thôi. Cha, vì hắn đã chinh phục được con rồi, con nhất định phải giành lấy hắn. Hơn nữa con tin hắn
Sau này có hắn bảo vệ, con gái sẽ không sao đâu. Được rồi, cho con này. Hai chị gái, hà tất phải thế chứ? Các vị đều là đại mỹ nhân của các quốc gia và thành trì lân cận, hà tất phải gây khó dễ cho tôi làm gì? Sư phụ ta bị tẩu hỏa nhập ma. Sư phụ ngươi nói rằng chỉ cần ngươi có thể trở thành con rể của Đông Hoàng cung là có thể cứu được sư phụ ta. Vậy còn cô? Sư phụ ngươi nói ngươi rất giỏi. Sau khi thành hôn với ngươi, ta có thể ngày ngày cùng ngươi tỉ thí. Không có ai là tình yêu đích thực sao? Đây là những lý do gì vậy? Cô lại định làm gì nữa đây? Tôi phi lôi thần chi thuật. Đứa con gái này thực sự không ai cản nổi mà. The film was translated and narrated by M Media. Cái thứ quỷ quái này của cô là gì vậy? Phi lôi thần chi thuật có thể đưa người đến nơi chỉ định. Là cha em để lại cho em, dùng để giữ mạng. Vậy mà cô lại dùng nó như thế này sao? Anh sẽ bảo vệ em mà. Không phải sao? Cô, rốt cuộc cô muốn làm gì vậy? Em đã nói rồi, anh đã chinh phục được em nhất định sẽ gả cho anh. Đông Hoàng cung. Đây chính là Đông Hoàng cung sao? Quả không hổ danh là tiên gia phúc địa. Quả nhiên phi phàm. Thánh nữ Đông Hoàng cung hôm qua đã nói với mình rằng sư phụ cô ta gặp nạn, vì hôm qua cô ta đã giúp mình giải vây. Xét về tình hay về lý, mình đều nên đến xem một chút. Người tới xin dừng bước. Ngươi là ai? Dám tự tiện xông vào Đông Hoàng cung của ta? Tiền bối, tôi là đệ tử của Bồng Lai Tiên môn, đệ tử của Tĩnh Vân Tiên tôn, Trương Tiểu Phàm, đặc biệt đến để chữa bệnh cho Càn Nguyên Đại Tiên. Ngươi chính là vị hôn phu của đại sư tỷ sao? Ngươi có thể chữa bệnh cho sư phụ ta? Phía dưới, đứa bé. Tiên gia phúc địa này sao lại có cả đứa bé thế này? Mau đi gọi người lớn tới đây. Ai là đứa bé? Ngươi mới là đứa bé ấy. Dám coi thường ta? Ta chỉ là sau khi hóa hình, trông có vẻ nhỏ thôi. Sư phụ ngươi dạy ngươi như vậy sao? Xem ra lời sư phụ nói quả nhiên không sai. Phủ đệ tiên gia này, cho dù chỉ là một đứa trẻ nhỏ bé, thân phận của nó cũng thâm sâu khó lường. Tiên nhân có thể hóa hình, về cơ bản đều là từ thời Hồng Hoang tồn tại cho đến nay. Nếu tôi đắc tội với cô ta, e rằng sẽ gặp rắc rối lớn rồi. Vị sư tỷ, vừa rồi là tôi có mắt không thấy Thái Sơn. Tôi xin lỗi sư tỷ. Thật xin lỗi. Thế này thì tạm được. Sư tỷ, tôi nghe nói Càn Nguyên Đại Tiên trên thông thiên, dưới thấu u minh, tu vi thâm sâu khó lường. Trên đời này còn có người nào có thể làm khó được Đại Tiên sao? Sao có thể có người làm khó được sư phụ ta chứ? Sư phụ ta là bị tâm ma quấy nhiễu. Tâm ma? Sao, ngươi không thể chữa trị? Nếu ngươi không thể chữa trị, ta lập tức đuổi ngươi ra ngoài. Chữa được. Quả nhiên sư phụ nói không sai. Ngươi, chỉ có phụ nữ và tiểu nhân là khó đối phó nhất. Đứa nhóc danh này chiếm cả hai điều rồi. Khó đối phó quá. Dám coi thường ta, nói ta là trẻ con. Lát nữa đợi sư tỷ đến, xem ta làm sao trêu ngươi đây. Chính là chỗ này. Sư tỷ bảo chúng ta đợi người ở chỗ Nguyên Tử Thần Hoa này. Nguyên Tử Thần Hoa? Tương truyền Nguyên Tử Thần Hoa này là do linh khí trời đất mà thành. Từ khi ra đời, nó đã giữ nguyên hình dạng đá. Sau đó cứ mỗi 9.000 năm chỉ dài thêm 1 ly. Khi dài đến 9 tấc 9 ly mới có thể thành. Nó là dược liệu ngang hàng với bàn đào của thiên đình, nhân sâm quả và các loại khác. Không ngờ ngươi cũng có chút kiến thức đấy. Không sai, đây chính là truyền thuyết về Nguyên Tử Thần Hoa, cực phẩm linh căn. Người nếu có duyên, ngửi một chút thôi cũng có thể sống thêm 3.600 tuổi. Nếu mà ăn được một cánh hoa này thì có thể sống thêm 98.000 tuổi. Ngửi một chút sống được 3.600 tuổi. Ăn một miếng sống được 98.000 tuổi. Đây không phải là thần tiên, mà còn hơn cả thần tiên nữa. Sư tỷ đã nói, hôm nay ai có thể cứu được sư phụ ta sẽ tặng cho người đó 3 cánh hoa làm phần thưởng. Ngươi nói gì cơ? Nếu ta có thể mang cánh hoa này về thì sư phụ chẳng phải sẽ vui mừng khôn xiết sao?
Người muốn cánh hoa này sao? Có được không? Sư tỷ đã nói, đệ tử của Tĩnh Vân Tiên Tôn toàn thân tu vi, ngay cả tỷ ấy cũng không thể nhìn thấu. Người tự nói mình là đệ tử của Tĩnh Vân Tiên Tôn, chi bằng ra tay phô diễn một chút, để cho đứa trẻ như ta đây mở mang tầm mắt. Quả nhiên đã đến rồi. Cái đầu nhóc con này thủ dai thật. Trước đó khi kiểm tra ra tư chất của tôi nghịch thiên đã không thể giải thích rõ ràng rồi, giờ lại còn muốn tôi thể hiện tu vi nữa. Chính tôi còn không biết tu vi của tôi là bao nhiêu, tôi làm sao mà thể hiện đây? Không dám. Chẳng lẽ ngươi là đồ giả mạo, muốn trà trộn vào Đông Hoàng cung của ta để lấy nguyên từ thần hoa? Không phải. Tôi đương nhiên là đệ tử của sư phụ tôi rồi. Vậy nói xem tôi phải thể hiện thế nào? Quả nhiên là cắn câu rồi. Xem ta chiếu ngươi thế nào đây. Đây là bàn đào mà Thiên Đế Gia Gia ban cho sư phụ ta. Bên trên có cấm chế do Thiên Đế Gia Gia đặt xuống. Ngươi không phải nói ngươi có nhiều thủ đoạn sao? Chỉ cần ngươi có thể lấy được quả bàn đào này, ta sẽ tin những gì ngươi nói là thật. Tôi thật sự là đệ tử của sư phụ tôi. Nếu không tin có thể đến Bồng Lai Tiên Môn hỏi thăm xem. Bồng Lai Tiên Môn cách Đông Hoàng cung của ta mấy vạn dặm, cho dù cưỡi mây đạp gió cũng phải mất 1 ngày đường. Làm sao mà đi hỏi được? Hay là ngươi chính là đồ giả mạo, hoàn toàn không dám thể hiện tu vi? Tôi... Được rồi, cũng đừng nói ta người làm sư tỷ này bắt nạt ngươi. Chỉ cần ngươi có thể lấy đi bàn đào này, ta sẽ tặng cho ngươi. Ta hỏi ngươi lần cuối cùng, thử hay không thử? Được, ta thử. Xem ra nhóc con này nhất định muốn thấy mình mất mặt rồi. Thôi vậy, ngay từ đầu là tôi đã đắc tội với nó. Mất mặt thì mất mặt vậy. Muốn lấy bàn đào sao? Mơ đi. Đây chính là cấm chế do Thiên Đế Gia Gia đặt xuống. Ngoại trừ sư phụ ta, căn bản không có bất kỳ ai có thể phá vỡ cấm chế. Ngươi cứ chờ bị cấm chế đánh bay đi. Cho ngươi ức hiếp ta, cho ngươi dám nói ta là đồ nhóc con. Lần này xem ngươi làm sao mất mặt đây. Đây chính là bàn đào sao? Cái này cũng không khó lắm nhỉ. Ngươi muốn ta ăn đào thì cứ nói thẳng ra đi, cần gì phải bày ra cái trò này làm ta giật mình. Không thể nào. Ngươi nhất định đã gian lận. Quả đào này là ngươi đưa cho ta, ta làm sao mà gian lận được? Ngươi trả bàn đào lại cho ta, không được ăn. Ngươi trả lại bàn đào đây, không được ăn. Chính ngươi nói sẽ tặng cho ta mà, ta ăn thì có sao? Đồ nhóc con, ngươi làm ta tức ngất rồi. Ngươi đừng chạy, đứng lại. Đủ rồi, các người đang cãi nhau cái gì vậy? Không biết sư phụ đang bệnh nặng sao? Cần phải tịnh dưỡng sao? Như Mộng sư tỷ, hắn đã ăn bàn đào của muội, hắn ức hiếp muội. Tôi đâu có bắt nạt nhóc đâu, là nó tự nói. Chỉ cần tôi có thể lấy bàn đào ra từ trong cấm chế thì sẽ thuộc về tôi. Sao lại có thể nói là tôi bắt nạt chứ? Chính là bắt nạt. Ngươi có tu vi cao như vậy, lại phải giả vờ như không có chút linh khí nào. Đây không phải là bắt nạt thì là gì? Trương Tiểu Phàm, một quả bàn đào không tính là quý, nhưng Trương Tiểu Phàm ngươi tu vi cao thâm, tại sao không nói thật cho Bạch Hạc biết? Như vậy cũng không đến nỗi xảy ra hiểu lầm như thế này. Đúng vậy, bắt nạt người khác. Không phải. Tôi thật sự không biết tu vi của tôi rốt cuộc là bao nhiêu. Sư phụ tôi nói với tôi rằng tôi tư chất kém cỏi, không thích hợp tu tiên, nên mới đuổi tôi xuống núi. Sao có thể? Sư phụ ngươi, Tĩnh Vân Tiên Tôn, đã đích thân bay tới, nói rằng tu vi của ngươi không hề thua kém ông ấy. Ta mới đặc biệt mời ngươi đến để chữa bệnh cho sư phụ ta. Sư phụ sao lại khoác lác chuyện lớn như vậy chứ? Bây giờ phải làm sao đây? Nếu không thì chính là hai sư đồ các người có một người đã nói dối. Dù sao thì chắc chắn không phải là tôi rồi.
Bản thân tôi có bao nhiêu năng lực, chẳng lẽ tôi lại không rõ sao? Tốt lắm. Đông Hoàng cung ta thành tâm thành ý, mời ngươi đến chữa bệnh cho sư phụ ta. Vậy mà hai sư đồ các người lại dám lừa dối Đông Hoàng cung. Ngươi đã phá thân rồi. Xem ra ai đang nói dối. Đã rõ ràng rồi. Không phải, cô nghe tôi giải thích đã. Ta dựa vào cái gì mà phải nghe ngươi giải thích? Ban đầu đã nói rõ rồi. Trong 3 người phụ nữ, chọn một người để thành hôn. Vậy mà giờ đây, ngươi lại thay lòng đổi dạ. Thôi vậy, ngươi và ta hủy hôn đi. Không phải, cô nghe tôi giải thích chuyện này. Đủ rồi. Việc ngươi ngoại tình đã là sự thật. Bây giờ, điều duy nhất ngươi có thể làm là chữa khỏi bệnh cho sư phụ ta, để chuộc tội. Nếu không, hai nhà sẽ đoạn giao. Đông Hoàng cung ta nhất định sẽ dẫn người dẫm nát Bồng Lai tiên môn các người. Được. Nhất ngôn cửu đỉnh. Hai người chúng ta nhận lời mời của Càn Nguyên Đại Tiên, ngày đêm không ngừng nghỉ. Tử Đỉnh đạo quân, Tử Đỉnh cung cuối cùng cũng không bỏ lỡ thời điểm trị liệu này. Như Mộng bái kiến Tử Đỉnh, Dương Liễu, hai vị sư thúc, Diệp Sư Điệt, còn khách khí rồi. Ta nghe nói lần này ngoài chúng ta ra, còn có một vị cao nhân đan đạo sẽ đến chữa cho Càn Nguyên Đại Tiên. Không biết vị ấy đang ở đâu. Có phải là cao thủ đan đạo hay không thì không biết, nhưng chắc chắn là một kẻ dối trá vô lại. Diệp Sư Điệt, Dương Liễu đại sư, phái Dương Liễu. Người nói cao thủ luyện đan được mời. Kỳ nhân dị sĩ, không phải là hắn đấy chứ? Đúng vậy. Nghe nói người này tinh thông y thuật, là một thánh thủ y đạo hiếm có, cho nên chúng ta mới mời hắn về đây để chữa bệnh cho sư phụ ta. Chúng ta nói rõ trước nhé. Tôi sẽ chữa trị, nhưng tôi không biết luyện đan. Đừng đến lúc đó lại nói tôi không nói trước. Cái gì? Ngươi là thánh thủ y đạo, ngươi không biết luyện đan? Ai nói thánh thủ y đạo nhất định phải biết luyện đan chứ? Chẳng lẽ ngươi vừa rồi không nghe thấy Diệp Sư Điệt nói, muốn chữa khỏi bệnh cho Càn Nguyên Đại Tiên thì nhất định phải luyện chế ra Hỗn Độn Thần Đan. Ngươi không biết luyện đan, vậy làm sao chữa khỏi cho Càn Nguyên Đại Tiên chứ? Luyện đan chẳng phải là các thành phần hiệu quả của dược liệu tập hợp tất cả lại với nhau sao? Rất dễ dàng, chẳng phải có tay là làm được sao? Ngông cuồng. Lão phù tu luyện đan dược mấy ngàn năm cũng không dám nói lời khoác lác như vậy. Ngươi là một thiếu niên tuổi còn nhỏ, đạo hạnh chưa đầy 100 năm, lại dám khoác lác lớn tiếng như thế. Không thể tin, không thể tin được. Có tin hay không? Thử xem chẳng phải sẽ biết sao. Im miệng. Tiểu tử, ngươi có biết Hỗn Độn Thần Đan này có luyện chế đến mức nào không? Trong suốt mấy vạn năm qua, số viên luyện chế thành công cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Ngươi một kẻ chưa từng luyện đan, miệng còn hôi sữa, lại dám nói lời ngông cuồng. Thật sự coi Đông Hoàng cung của Càn Nguyên Đại Tiên là nơi ngươi có thể tùy ý sỉ nhục sao? Đủ rồi đấy, Trương Tiểu Phàm, ngươi còn dám nói năng bậy bạ. Trên dưới Đông Hoàng cung ta không hoan nghênh loại người cuồng vọng tự đại như ngươi. Ngươi đi đi. Rõ ràng là các người mời tôi đến, bây giờ lại bảo tôi đi. Là đang ức hiếp tôi sao? Đợi tôi tu luyện thành công, tôi nhất định sẽ ức hiếp lại. Trương đạo hữu, đợi một chút. Sư phụ, người vẫn đang dưỡng bệnh, sao lại ra ngoài rồi? Đúng vậy, sư phụ, những chuyện này cứ giao cho chúng con là được rồi. Hai vị đạo huynh, lâu rồi không gặp. Đạo huynh, thân thể của huynh. Huynh yên tâm, hai chúng tôi nhất định sẽ dốc hết sức luyện chế ra Hỗn Độn Thần Đan, giúp huynh chữa thương. Đa tạ hai vị đạo huynh. Đang đùa ta, có phải không? Vẫn mong Trương đạo hữu thi triển y thuật chữa thương cho ta. Nhưng mà ngài thật sự muốn tôi chữa thương cho ngài sao? Đương nhiên rồi. Vậy được, vậy tôi sẽ chữa trị cho ngài một lần. Đạo huynh, nhưng mà Trương đạo hữu, bắt đầu đi. Đạo huynh yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không để hắn ảnh hưởng đến kế hoạch của chúng ta đâu.
Hoa này chính là nguyên tử thần hoa. Cánh hoa của nguyên tử thần hoa chính là nguyên liệu chính để chế tạo hỗn độn thần đan. Nguyên tử thần hoa này quý giá ở chỗ có thiên linh căn, cho nên đặc biệt là xung quanh nó, nguyên tử thần quang, vạn vật đều có thể bị tiêu hủy. Sư phụ bệnh nặng quấn thân, mong hai vị sư thúc dốc hết khả năng hái cánh hoa chế tạo thần đan. Nguyên tử thần quang này, vạn vật đều có thể bị tiêu hủy, không gì không phá được. Không phải đại đạo cảnh, không thể chạm vào, nếu không sẽ có nguy hiểm đến tính mạng. Tiểu tử, ngươi chuẩn bị xong chưa? Đại đạo cảnh. Tôi là một người ngay cả tu vi của mình là bao nhiêu cũng không biết, làm sao có thể hái được cánh hoa chứ? Hay là tiền bối làm trước đi. Tu vi của tôi yếu kém, chắc chắn không thể hái được cánh hoa. Dù sao thì việc luyện chế cũng chỉ cần một cánh thôi. Hay là ngài đưa tay hái lấy, tôi sẽ mặt dày xin một chút nguyên liệu thừa. Tiểu tử ngươi đúng là một người thú vị. Người khác thì luôn khoe khoang tu vi của mình, còn ngươi lại luôn tự hạ thấp bản thân, thật là không biết xấu hổ. Ta thích. Được, vậy ta sẽ đi hái một cánh về, chia cho ngươi một chút nguyên liệu thừa. Cảm ơn tiền bối. Đồ giả dối. Thiên đế huyền tông, hạo khí bản sinh, quang tu hạo kiếp, chứng ngô thần thông, kim quang chiếu, thiên tằng. Điều này không thể nào. Không thể nào. Đạo huynh, huynh không sao chứ? Không sao. Nguyên tử thần hoa quả không hổ danh là thiên linh căn. Xem ra là ta đã đánh giá thấp vạn vật trên thế gian này rồi. Tiền bối, kim quang chú của ngài tu luyện cũng không ra làm sao cả. Hay là ngài luyện tập thêm chút nữa đi. Tôi đang chờ xin nguyên liệu thừa đây này. Ngươi im miệng. Tử đỉnh là tiền bối của ngươi, cũng là người mà ngươi có thể sỉ nhục sao? Sư phụ của ngươi đã dạy ngươi kiểu gì vậy? Nếu ngươi tự mình có tu vi cao thâm, tại sao không tự mình đi hái cánh hoa đó? Tiền bối, tôi không có ý sỉ nhục đạo quân. Tôi thực sự hy vọng đạo quân có thể lấy được cánh hoa, chia cho tôi một chút thôi. Tu vi của tôi thấp kém, đương nhiên là không thể lấy ra được rồi. Tiền bối, hay là ngài thử xem sao? Ngài chính là đan đạo đại năng đấy. Việc lấy một cánh hoa chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Thử thì thử. Thượng cổ thần khí, Mặc Vận Tích Yên Thủ. Đạo huynh có mắt nhìn thật tinh tường. Không sai, vật trên tay ta chính là thượng cổ thần khí, Mặc Vận Tích Yên Thủ. Tương truyền, vào thuở khai thiên lập địa đã có thần khí thượng cổ này. Đây là vũ khí phòng ngự mạnh nhất. Cho dù là đòn tấn công mạnh nhất cũng không thể làm nó bị tổn hại được. Hôm nay ta không tin không thể lấy được một cánh hoa, nguyên tử thần hoa. Tiền bối, ngầu quá. Tôi tin ngài, ngài nhất định sẽ thành công. Chỉ thế này thôi sao? Không phải, tiền bối. Cái bao tay này của ngài hình như cũng chẳng có tác dụng gì cả. Có phải ngài mua phải hàng giả rồi không? Tiểu tử danh, ngươi chán sống sao? Thôi đi đạo huynh. Xem ra là Càn Nguyên ta mạnh đã định phải gặp kiếp nạn này rồi. Huynh cũng không cần phải so đo với tiểu tử đó. Sư phụ, chẳng lẽ chúng ta thực sự không còn cách nào nữa sao? Đạo huynh hà tất phải bi quan như vậy?
Chẳng phải vẫn còn người chưa thử đó sao? Tôi sao? Không được đâu. Hai vị tiền bối là cao nhân, còn không lấy ra được. Công phu mèo cào của tôi đây thì không nên đi làm trò cười cho thiên hạ nữa chứ. Sao lại nói là làm trò cười cho thiên hạ chứ? Biết đâu tiểu tử ngươi phúc duyên thâm hậu, không tốn chút sức lực nào là có thể lấy được thì sao? Chẳng phải tuyệt vời sao? Trương đạo hữu, nếu ngươi lấy được cánh hoa, Đông Hoàng cung sẽ xóa bỏ mọi ân oán với ngươi. Đời này ta làm trâu làm ngựa cho ngươi cũng cam lòng. Nhưng nếu ngươi không lấy được, ta nhất định cùng ngươi không đội trời chung, nợ mới nợ cũ tính sổ một lượt. Như Mộng, sao con lại có thể uy hiếp Trương đạo hữu như vậy? Sư phụ, Trương đạo hữu, nếu ngươi có cách gì thì cứ việc nói ra. Không sao. Tiểu tử, vừa rồi ngươi chẳng phải cảm thấy chúng ta rất tầm thường sao? Bây giờ chính ngươi lại không dám tiến lên sao? Hai vị tiền bối, các vị đừng đùa nữa. Tôi chỉ là một con tôm tép nhỏ bé. Chuyện mà các vị còn không làm được, làm sao tôi có thể làm được chứ? Tiểu tử, ngươi không thử xem sao, làm sao biết được là không thể? Chẳng lẽ ngươi muốn làm mất mặt sư phụ ngươi và Càn Nguyên đại tiên sao? Được thôi, thử thì thử. Nhưng nói trước nhé, nếu không thành công, các người đừng trách tôi. Đạo huynh, tại sao vừa nãy huynh lại nháy mắt với ta, thứ mà chúng ta còn không lấy được? Tiểu tử đó làm sao có thể lấy được? Đến lúc đó nó bị Nguyên Tử Thần Quang đánh mất mạng, chúng ta lại lấy mạng Càn Nguyên. Như vậy mọi lỗi lầm đều đổ lên đầu tiểu tử này. Còn chúng ta chỉ cần yên tâm tiếp nhận tài sản của Càn Nguyên, chẳng phải quá tuyệt vời sao? Đạo huynh thật cao kiến thật. Cái gì vậy? Hắn đang làm gì thế? Nếu tôi nói, tôi cũng không biết nó hút lên bằng cách nào. Các vị có tin không? Sao có thể như vậy được? Chẳng lẽ người đã đột phá Hồng Môn Thánh Cảnh và bước vào Thiên Đạo Cảnh rồi sao? Ta biết rồi. Việc cánh hoa của Nguyên Tử Thần Hoa này rơi ra căn bản không hề có bất kỳ liên quan gì đến hắn. Chắc chắn là có liên quan đến vật phẩm trong tay hắn. Chẳng lẽ vật phẩm thần bí trong tay hắn cũng là một món thượng cổ thần khí chưa từng lộ diện sao? Đây không phải thần khí gì cả. Đây chỉ là một cục nam châm thôi. Nam châm sao? Các vị không phải nói linh căn này gọi là Nguyên Tử Thần Hoa sao? Tôi mới nghĩ rằng vì trong tên của nó có chữ từ, vậy thì biết đâu có thể dùng nam châm để hút cánh hoa của nó về. Không ngờ lại thực sự thành công. Hèn chi, ta đã nói rồi mà, tiểu tử này làm sao có thể có thực lực trên Hồng Môn Thánh Cảnh được. Nó đã lợi dụng thuộc tính của linh căn. Điều này cũng giống như nhân sâm, có thuộc tính đặc biệt là gặp kim loại thì dụng. Chỉ cần có được kim kích tử, cho dù là một phạm nhân bình thường cũng có thể hái được nhân sâm, là cùng một nguyên tắc. Hắn ta chính là lợi dụng sơ hở của linh căn. Nhân sâm sao? Nghe quen quá. Tôi đã nói rồi mà, tôi chắc chắn không có thực lực trên Hồng Môn Thánh Cảnh đâu. Đạo quân, hay là ngài cũng thử xem sao? Ta sao? Đúng rồi, đạo quân, biết đâu cánh hoa tôi vừa lấy được là do tôi may mắn thôi. Nếu vị đạo quân này có thể dùng nam châm hút cánh hoa rơi xuống, thì điều đó chứng tỏ tôi không hề có thực lực Hồng Môn Thánh Cảnh.
Tôi chính là loại người như sư phụ đã nói, không có tư chất tu tiên. Nếu như vị đạo quân này không dùng nam châm hút cánh hoa, vậy thì chứng tỏ tu vi của tôi không đơn giản. Như sư phụ nói, đợi lần này về núi, tôi nhất định phải tìm sư phụ hỏi cho ra lẽ. Đạo huynh, tiểu tử này, để huynh thử một chút. Huynh cứ mạnh dạn thử xem sao. Ta tin Càn Nguyên đạo huynh. Tấm lòng của huynh ấy tuyệt đối sẽ không tiếc những cánh hoa này đâu. Hai vị đạo huynh cứ thử đi. Nếu có thể giải đáp thắc mắc cho hai vị đạo huynh, 1-2 cánh hoa này tặng cho hai vị đạo huynh thì có sao đâu. Nếu Càn Nguyên đạo huynh đã nói như vậy, vậy ta xin thử một lần. Động rồi, cánh hoa động rồi. Thật sự động rồi. Chẳng lẽ thật sự giống như nhân sâm, cần phải dùng phương thức hái đặc biệt mới có thể hái được cánh hoa của nguyên từ thần hoa xuống sao? Tôi đã nói rồi mà, tôi chắc chắn không có tu vi cao như vậy. Sư phụ không thể nào lừa tôi được. Sao lại có lực hút lớn đến vậy? Tại sao vừa nãy nó lại dễ dàng như thế? Sư thúc, chuyện này, đạo huynh cẩn thận. Tay của người, sao có thể? Trương Tiểu Phàm, tôi thật sự không biết tại sao nó lại rơi vào tay tôi. Ngươi đến giờ vẫn còn nói dối. Cấm chế của nguyên từ thần hoa không phải cảnh giới thiên đạo thì không thể chạm vào. Vừa nãy tay ngươi đã thò vào trong rồi. Tôi, Trương đạo hữu, không cần hoảng sợ. Sư phụ của ngươi cùng với ba chúng ta đều là bạn bè tu tiên tốt của nhau. Về chuyện tu vi của ngươi, ba người chúng ta sẽ không tiết lộ đâu. Không phải, được rồi, Trương đạo hữu. Chuyện luyện chế hỗn độn thần đan, xin nhờ cậy ba vị đây. Nếu thần đan có thể luyện thành công, Càn Nguyên nhất định sẽ hậu tạ. Được, nhưng tôi phải nói rõ trước đã. Tôi không biết luyện đan, chỉ biết chữa thương thôi. Đến lúc đó luyện không ra thì không thể trách tôi được đâu. Không sao. Ta ở đây còn có một viên hỗn độn thần đan, có thể tặng cho ba vị để quan sát. Càn Nguyên đại tiên, chẳng phải ngài đã có một viên hỗn độn thần đan rồi sao? Chẳng lẽ viên thần đan này không có cách nào chữa trị cho ngài? Chuyện này nói ra thì dài lắm. Ta sở hữu viên đan này, nhưng viên đan này đã mất hết linh tính, dược hiệu cũng tiêu tan hết, cho nên chỉ có thể tặng cho ba vị để quan sát thôi. Người có thể lấy được cánh hoa này cũng coi như là có chút bản lĩnh. Nhưng luyện đan thì không hề đơn giản như người tưởng tượng đâu. Chẳng phải chỉ là đem các loại dược liệu trộn lẫn vào nhau. Có gì khó đâu. Ngươi nói gì cơ? Không có gì. Ngài nói đúng. Ngươi đừng tưởng rằng ta không nghe thấy ngươi nói gì. Hạo hãn đan đạo, bác đại tinh thâm. Lão phu nghiên cứu đan đạo đã mấy ngàn năm, thuộc lòng vô số đan phương, cũng không dám nói ra lời ngông cuồng như vậy. Ngươi lại dựa vào cái gì mà dám nói? Đan đạo có gì khó? Quả thật không có gì khó cả. Trước đây ta còn dùng viên đan dược do ta luyện chế cứu sống người khác. Tuổi tác không lớn, khẩu khí lại không nhỏ. Nếu là đan dược thông thường, với thu vi của ngươi có lẽ làm được. Nhưng ngươi có biết thứ chúng ta luyện chế lần này đó chính là hỗn độn thần đan không? Đó là thứ đan dược thông thường, có thể so sánh được sao? Ai có thể luyện đan thành công còn chưa biết đâu. Ông nói cứ như thể ông có thể luyện ra vậy. Ngươi, hai vị đạo huynh, cánh hoa nguyên từ thần hoa
tổng cộng có 2 cánh. Một cánh giao cho 2 vị luyện chế, cánh còn lại thì giao cho Trương Tiểu Phàm luyện chế. Ý các vị thế nào? Cứ theo lời đạo huynh, cứ làm như vậy đi. Tiểu tử này có biết thế nào là người giỏi? Sẽ có người giỏi hơn không? Ai thua ai thắng còn chưa biết đâu. Tuy rằng hai chúng ta không thể hái được cánh hoa nguyên từ thần hoa, nhưng nếu so về luyện đan, hai chúng ta đã được sự công nhận. Thái Thanh tổ sư của Bát Cảnh Cung, người có thành tựu trong đan đạo, người không thể nào sánh bằng đâu. Thật sao? Vậy vừa nãy khi tôi chưa lấy được cánh hoa, hình như ông cũng nói như vậy mà. Tiền bối, ngươi, vậy được, để cho tiểu tử ngươi được mở mang tầm mắt. Thế nào mới là đan đạo chân chính? Huyền Nhật Tử Đỉnh xuất. Đây là Tử Đỉnh, là thần khí tùy thân của đạo huynh ta, linh lực vô hạn, cộng thêm tu vi luyện đan mấy ngàn năm của ta, muốn luyện ra hỗn độn thần đan thì quả thực dễ như trở bàn tay. Còn về phần ngươi, một là không có dược liệu, hai là không có lò luyện. Ta xem ngươi lấy gì để luyện đan? Ai nói luyện đan nhất định phải cần lò luyện chứ? Luyện đan chẳng lẽ không cần lò sao? Tôi nói có thể là có thể. Hai vị tiền bối, hỗn độn thần đan này các người xem không? Tiểu tử, cho dù ngươi cầm hỗn độn thần đan xem 1000 lần, 1 vạn lần, ngươi cũng không thể nhìn ra đan phương của hỗn độn thần đan này đâu. Càn Nguyên đại tiên, vừa nãy ngài nói sẽ cho chúng tôi chiêm ngưỡng viên đan này, còn tính không? Đương nhiên là tính rồi. Mời Trương đạo hữu cứ tự nhiên. Ngươi, cái này, cái tên vô tri, ngươi dám hủy hoại hỗn độn thần đan của đạo huynh ta. Tiền bối, sao ngài lại nói tôi như vậy chứ? Vừa nãy tôi đã hỏi trước rồi mà. Hai vị tiền bối còn cần xem hỗn độn thần đan này nữa không? Hơn nữa Càn Nguyên đại tiên cũng đã nói rồi, tôi cứ tự nhiên. Sao các vị lại nói tôi cố ý hủy hoại viên thần đan này? Ngươi, đạo huynh bớt giận. Điều quan trọng nhất đối với chúng ta bây giờ là vì Càn Nguyên đạo huynh luyện chế ra hỗn độn thần đan để chữa bệnh cho Càn Nguyên đạo huynh. Còn về phần tiểu tử miệng còn hôi sữa này, hắn nói hắn có thể luyện chế hỗn độn thần đan, cứ mặc kệ hắn đi. Đạo huynh, cẩn thận chút, tiểu tử này có chút tà môn. Kể từ khi chúng ta gặp tiểu tử này, chúng ta đã luôn bị tiểu tử này dắt mũi. Ta lo lắng nếu tiếp tục tranh cãi với hắn sẽ ảnh hưởng đến kế hoạch của chúng ta. Đạo huynh yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không để hắn ảnh hưởng đến kế hoạch của chúng ta. Ta chỉ lo lắng tiểu tử này có thể là quân cờ dự phòng của Càn Nguyên. Quân cờ dự phòng của Càn Nguyên sao? Không thể nào chứ. Chỉ dựa vào hắn, một tiểu tử miệng còn hôi sữa. Đạo huynh chớ nên sơ suất. Thiên hạ này ngọa hổ tàn long, nhiều như cá giết qua sông vậy. Nhưng nếu chúng ta luyện chế ra hỗn độn thần đan thì Càn Nguyên sẽ không thoát khỏi lòng bàn tay của chúng ta. Không biết đạo huynh đã chuẩn bị xong chưa? Đạo huynh yên tâm, ngoại trừ nguyên liệu chính là nguyên từ thần hoa, chúng ta không thể động tay động chân. Những dược liệu luyện đan khác ta đã sớm đổi thành những vật có dược tính tương tự, ngoại hình giống hệt nhưng là vật kịch độc. Cho dù luyện thành hỗn độn thần đan thì cũng chỉ là vật kịch độc mà thôi. Tiểu tử, ngươi dùng cái này để luyện đan sao? Có chuyện gì vậy tiền bối? Không được sao? Tôi vẫn luôn luyện đan như thế này mà. Tiểu tử, ta thấy ngươi không phải là luyện đan, mà là muốn đầu độc Càn Nguyên đạo huynh. Tiền bối, ngài nói vậy là có ý gì? Việc luyện chế đan dược từ xưa đến nay đều cần phải có khí cụ tinh xảo mới có thể dung chứa linh khí đất trời.
Cái nồi sắt thô kệch này của ngươi làm sao có thể chịu đựng linh lực mênh mông của hỗn độn thần đan? Việc này không những không thể luyện chế thành thần đan, mà còn e rằng sẽ gây ra đan độc, gây hại khắp nơi. Rốt cuộc ngươi có ý đồ gì? Ngươi lại dám dùng vật này để luyện thành thần đan? Chẳng lẽ là muốn hãm hại Càn Nguyên đạo huynh sao? Tôi không có. Hơn nữa tôi vừa nãy đã nói rồi, tôi không biết luyện đan, tôi chỉ biết chữa thương thôi. Hai vị đạo huynh, vì Tĩnh Vân đạo huynh đã để đệ tử của ông ấy đến luyện đan cho ta, ắt hẳn phải có chỗ hơn người. Hai vị đạo huynh không cần lo lắng. Nếu Càn Nguyên đạo huynh đã cố chấp như vậy, vậy ta cũng không nói nhiều nữa. Đạo huynh, chúng ta bắt đầu luyện đan thôi. Tử đỉnh khai. Những dược liệu của hai người này dường như đều có độc, làm sao có thể luyện chế ra hỗn độn thần đan chứ? Chẳng lẽ tôi đã đoán sai? Ta đã có ý định đầu độc Càn Nguyên, rồi đổ tội cho tiểu tử miệng còn hôi sữa này. Chỉ cần Càn Nguyên dùng viên đan dược, cho dù sau này Càn Nguyên có mất mạng, cũng sẽ không nghi ngờ đến chúng ta. Đạo huynh, thủ đoạn cao minh. Sau khi kế hoạch thành công, Đông Hoàng cung này nên có phần của hai chúng ta. Là bọn họ muốn hãm hại Càn Nguyên đại tiên. Trường đạo hữu, có phải ngươi đang có điều gì thắc mắc không? Không sao, tiền bối. Tôi sẽ bắt đầu luyện đan ngay đây. Vạn vật hữu linh, ý vi vô hình, dĩ ngã tâm lực, dung thiên luyện địa. Hòa vào cho ta. Sư phụ, đan đã thành rồi. Càn Nguyên đạo huynh, may mắn không phụ sự ủy thác, cuối cùng chúng ta cũng đã luyện thành hỗn độn thần đan này rồi. Khoan đã, đan của tôi cũng luyện xong rồi, có muốn xem cùng không? Đan của ngươi mà cũng gọi là hỗn độn thần đan sao? Thật là nực cười. Viên đan dược này của ngươi, một là hình dạng kỳ lạ, hai là không có mùi hương, mà cũng dám xưng là hỗn độn thần đan sao? Ông nói đan dược của tôi không phải là hỗn độn thần đan, tôi cũng có thể nói đan của các người không phải là hỗn độn thần đan. Tiểu tử vô tri, ngươi làm sao biết được sự vất vả của bọn ta khi luyện chế ra viên thần đan này, mà dám tùy tiện đánh giá? Đan dược của tôi có thể ăn được, của ông được không? Hỗn độn thần đan quý giá như vậy, chỉ có duy nhất một viên, vốn dĩ là để dành cho Càn Nguyên đạo huynh. Vậy nếu chúng ta thử thuốc, chẳng phải là lãng phí sao? Tôi thấy không phải là lãng phí đâu, mà là bởi vì viên hỗn độn thần đan này của các người chỉ là một viên đan độc thôi. To gan, dám sỉ nhục bọn ta. Ngươi có tin ta lập tức đánh mất mạng ngươi tại đây không? Ngươi sỉ nhục bọn ta, cho dù sư phụ ngươi có đến cũng phải dập đầu tạ tội với chúng ta. Vậy tại sao các người lại phải thêm nhiều dược liệu có độc tính trong quá trình luyện đan như vậy chứ? Theo tôi được biết, đan phương của hỗn độn thần đan này không hề có những dược liệu đó. Tiểu tử vô tri nhà ngươi, ngươi biết cái gì chứ? Đó là bí pháp hợp luyện của ta và Tử Đỉnh đạo huynh.
cũng là thứ tiểu tử miệng còn hôi sữa như ngươi. Có thể tùy tiện khẳng định được sao? Vậy các người ăn đi. Các người mà ăn, tôi sẽ không nói nó là đan độc nữa. Hơn nữa, các người đều biết luyện chế. Ăn một viên rồi luyện chế một viên khác, có gì mà phiền phức đâu. Chán sống. Thôi đi, Tử Đỉnh đạo huynh, Trương đạo hữu, tuyệt đối đừng vì ta mà làm tổn hại hòa khí. Chi bằng thế này, hai người các người đưa đan dược cho ta, ta sẽ lần lượt uống hết. Ai thật ai giả liền có thể biết ngay lập tức. Sư phụ, chẳng lẽ người muốn tự mình thử thuốc? Đi lấy về đi. Đạo huynh, hà tất phải như vậy chứ? Không sao. Tiểu tử miệng còn hôi sữa, nếu Cản Nguyên đạo huynh của ta có bất trắc gì, ta nhất định sẽ bắt người đền mạng. Dương Liễu đạo huynh, con đường tu tiên không tiền ắt lùi. Ta đi đây. Sư phụ, sư phụ ơi sư phụ. Sư phụ, sư phụ ơi, là ngươi đã hại mất mạng Càn Nguyên đạo huynh. Mất mạng đi. Nói, ai cho phép các người đến hại ta? Điều này không thể nào. Sao ngươi lại biết được? Độc tính của Thiên Ma Đan. Khốn kiếp, chẳng lẽ là ngươi? Nếu không phải nhờ Trương đạo hữu, ta đã sớm trúng kế của các người rồi. Trương Tiểu Phàm, sư phụ ngươi gặp nạn, mau mau về núi.